Vượt núi cao, vượt đảo xa, vượt bão giông phong ba ta đi có chi ngăn được. Vượt sông dài, vượt biển sâu, vượt khó khăn trong gai ta đi đâu ngại ngần chi. Bước chân ta đi hiên ngang với tim gan như đá vàng, dấu chân ta ghi dáng người với tấm lòng từ bi. Cùng nghĩ suy, cùng khắc ghi, cùng bước đi qua bao gian nguy vì một giá trị. Cùng ước ao, cùng khát khao, cùng bước đi qua bao gian lao cho đầu ngẩng cao. Ta hăng hái bước tới với trái tim thiết tha yêu đời và với giấc mơ tuyệt vời. Hòa bình đến khắp trên toàn thế giới, tình vương đến với muôn nhà muôn nơi và ta ước mơ tổ ấm đến cho muôn người. Ta đi khắp thế giới với trái tim thiết tha yêu đời và với giấc mơ tuyệt vời. Một Việt Nam sẽ một đời đẹp tươi, một thế giới có một người được vui và ta ước mơ một trái đất luôn xanh ngời. Vượt núi cao, vượt đảo xa, vượt bão giông phong ba ta đi có chi ngăn được. Vượt sông dài, vượt biển sâu, vượt khó khăn trong gai ta đi đâu ngại ngần chi. Bước chân ta đi hiên ngang với tim gan như đá vàng, dấu chân ta ghi dáng người với tâm lòng từ bi. Cùng nghĩ suy, cùng khắc ghi, cùng bước đi qua bao gian nguy vì một giá trị. Cùng ước ao, cùng khát khao, cùng bước đi qua bao gian lao cho đầu ngẩng cao. Ta hăng hái bước tới với trái tim thiết tha yêu đời và với giấc mơ tuyệt vời. Hòa bình đến khắp trên toàn thế giới, tình vương đến với muôn nhà muôn nơi và ta ước mơ tổ ấm đến cho muôn người. Ta đi khắp thế giới với trái tim thiết tha yêu đời và với giấc mơ tuyệt vời. Một Việt Nam sẽ một đời đẹp tươi, một thế giới có một người được vui và ta ước mơ một trái đất luôn xanh ngời.
Xin được cảm ơn ca sĩ Đào Mát, Vũ đoàn Nhật Nguyệt và dàn hợp xướng Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình vừa mang đến cho quý vị ca khúc mở màn, một sáng tác của Chủ tịch Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình Lê Viết Hải. Và chúng ta cùng dành một tràng tay thật nồng nhiệt cho tất cả các nghệ sĩ với màn biểu diễn vừa rồi, ca khúc Mọi bước đi một giá trị. Thưa quý vị, và tiết mục vừa rồi cũng như một lời chào mừng nồng nhiệt gửi đến quý vị đại biểu, quý vị khách quý cùng toàn thể anh chị em Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đang có mặt tại Nhà hát Hòa Bình ngày hôm nay để chúng ta cùng tham dự buổi lễ chuyển giao thế hệ trang sử vàng. Và lời nói đầu tiên xin được thay mặt ban tổ chức trân trọng cảm ơn sự hiện diện của quý vị cũng như gửi đến quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Kính thưa quý vị, và đến tham dự với chương trình ngày hôm nay, chúng tôi rất hân hạnh được chào đón sự hiện diện của quý vị đối tác, quý vị khách hàng, các bạn bè thân hữu và đại diện các cơ quan báo chí truyền thông. Và chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự hiện diện này của quý vị trong buổi lễ ngày hôm nay. Và thưa quý vị, về phía Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình, xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình, ông Lê Viết Hải, cùng với phu nhân bà Bùi Ngọc Mai. Xin được trân trọng giới thiệu ông Lê Viết Hiếu, Tổng Giám đốc Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình. Cùng với các thành viên trong Hội đồng Quản trị, Ban Cố vấn, Ban Tổng Giám đốc, Ban Điều hành và đông đảo cán bộ công nhân viên của Hòa Bình tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh cũng như các khu vực lân cận, cùng với tất cả quý vị đang có mặt tại khán phòng ngày hôm nay. Và một lần nữa, chúng ta cùng dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt hơn nữa để chào đón sự hiện diện của toàn thể quý vị được không ạ? Xin cảm ơn quý vị. Và thưa quý vị thân mến, trong bài hát mở đầu của chương trình do chính Chủ tịch Lê Viết Hải đã viết thì có một câu nói mà Thanh Giang cảm thấy rất tâm đắc, đó là vượt núi cao, vượt đảo xa, vượt bão giông phong ba, ta đi nào có xá chi. Và có lẽ quý vị cũng thấy được rằng với câu nói đó chúng ta thấy được khi mà mọi ý chí, mọi quyết tâm đều vì chung một giá trị thì gian khó có là bao, đúng không quý vị? Và hơn 3 thập kỷ đều đã chèo lái con thuyền Hòa Bình, vị thuyền trưởng Lê Viết Hải đã miệt mài, lao động và cống hiến, đưa văn phòng xây dựng Hòa Bình với hơn 20 con người ngày ấy đã mạnh mẽ, rẽ sóng vượt ra khơi. Và cũng chính vì vậy, từ đây chúng tôi liên tiếp chinh phục những đỉnh cao này đến đỉnh cao khác. Và như quý vị cũng thấy, ngày hôm nay, Hòa Bình đã trở thành một tập đoàn, một nhà thầu xây dựng hàng đầu cả nước, với hàng trăm các công trình được trải đều từ Bắc đến Nam với quy mô lớn. Và chúng tôi cũng rất tự hào khi một phần nào đó đã góp phần kiến tạo nên một Việt Nam hiện đại như ngày nay. Và bên cạnh đó, Hòa Bình cũng trở thành một ngôi nhà yên ấm cho hàng chục ngàn người trên khắp dải đất hình chữ S quy tụ dưới tên gọi Gia đình Hòa Bình. Thưa quý vị thân mến, và trong không khí đầy cảm xúc của buổi chiều ngày hôm nay thì tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu Chủ tịch Lê Viết Hải sẽ có đôi lời chia sẻ với quý vị về chặng đường vừa qua. Và chúng ta sẽ cùng dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để cùng chào đón lên sân khấu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lê Viết Hải. Kính thưa quý vị, thưa toàn thể thành viên Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình. Hôm nay, trong không khí nô nức của ngày lễ hội, chúng ta lại được gặp nhau để mừng Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình tròn 33 tuổi và cùng chứng kiến một sự kiện trọng đại, đó là lễ chuyển giao thế hệ. Trước tiên, tôi xin thay mặt Ban lãnh đạo Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình nồng nhiệt chào mừng và cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý vị và các thành viên Hòa Bình. Kính thưa quý vị, thưa toàn thể thành viên Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình. Ngày 23 tháng 7 năm 2020, Hội đồng Quản trị đã ra nghị quyết bổ nhiệm Tổng Giám đốc mới thay tôi điều hành tập đoàn. Sự bổ nhiệm này không đơn thuần là sự thay thế người điều hành, mà còn là sự bắt đầu cho việc chuyển giao thế hệ. Và quan trọng hơn, đây là sự khởi đầu cho một giai đoạn phát triển mới của Hòa Bình. Trước mắt,
là chuẩn bị cho sự khôi phục kinh tế trên toàn thế giới năm 2021 và đón làn sóng đầu tư nước ngoài sẽ đổ vào Việt Nam trong nhiều năm tới, cùng nhiều cơ hội khác khi Việt Nam hội nhập càng ngày càng sâu rộng vào nền kinh tế thế giới. Giai đoạn phát triển mới đó là từ công ty xây dựng số 1 trong nước trở thành nhà thầu hàng đầu trên thế giới. Từ chuẩn mực quốc gia tiến lên chuẩn mực quốc tế. Từ chủ yếu là học hỏi, ứng dụng, thay đổi tình trạng rất lạc hậu sang hiện đại, đi đến kiến tạo, phát minh và định hình những chuẩn mực mới. Từ chủ yếu là phục vụ cho người dân trong nước, đi tới phụng sự cho nhân loại trên thế giới. Giai đoạn phát triển mới đó có thật nhiều thách thức, gian khó, nhưng cũng rất vinh quang và đáng tự hào. Đó là thực thi những hoài bão và sứ mệnh cao đẹp của tập đoàn, đưa hòa bình trở thành thương hiệu Việt Nam trên toàn cầu, đưa xây dựng trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn của quốc gia, giúp Việt Nam chúng ta vượt qua bẫy thu nhập trung bình và trở thành một cường quốc. Đồng thời, hoạt động kinh tế trên thị trường quốc tế rộng lớn sẽ làm thắt chặt mối quan hệ tốt đẹp giữa các quốc gia, dân tộc, làm lan tỏa văn hóa yêu chuộng hòa bình. Qua đó, đóng góp một cách thiết thực nhất cho việc gìn giữ một nền hòa bình bền vững trên thế giới, giúp nâng cao vị thế của Việt Nam về mọi mặt, viết nên một trang sử mới, một trang sử chói lọi trong những thập kỷ tới, làm cho những thập kỷ đó trở thành một thời kỳ vàng son rực rỡ của đất nước chúng ta, góp phần đưa Việt Nam trở thành một ngôi sao sáng ở châu Á. Kính thưa quý vị, thưa toàn thể thành viên hòa bình, 33 năm miệt mài lao động và cống hiến, điều mà chúng ta tự hào nhất không phải là đã trở thành công ty xây dựng đứng đầu Việt Nam, mà là cách thức để chúng ta trở thành số 1. Chúng ta đã chinh phục đỉnh cao trong ngành xây dựng một cách hòa bình, đúng với phương châm hòa bình chinh phục đỉnh cao. Chúng ta đã xây dựng một tập đoàn có văn hóa doanh nghiệp đặc sắc, được đúc kết trong tuyên ngôn giá trị. Tôi cho rằng đây là di sản quý giá nhất mà thế hệ lãnh đạo sáng lập để lại cho thế hệ kế thừa. Tôi mong rằng trong bất cứ hoàn cảnh nào, di sản này cũng sẽ được gìn giữ vẹn nguyên từ thế hệ này sang thế hệ khác. Mỗi thành viên cần có ý thức bảo tồn và phát huy di sản văn hóa hòa bình này như gìn giữ sinh mệnh của chính mình. Khi mọi suy nghĩ, mọi hành động của từng thành viên hòa bình đều hướng đến những giá trị tốt đẹp đã nêu rõ trong tuyên ngôn giá trị, tôi tin rằng tập đoàn chúng ta sẽ có một sức phát triển vô cùng mạnh mẽ và chắc chắn sẽ không có gì cản ngăn nổi bước chân dũng mãnh đi tới của chúng ta. Dù trước mắt còn có thật nhiều gian khó, tôi vẫn luôn tin rằng chúng ta nhất định sẽ cùng nhau vượt qua thử thách và thành công trong việc thực hiện những sứ mệnh và hoài bão của mình. Ca khúc Mọi bước đi, một giá trị do tôi sáng tác nhân dịp kỷ niệm hòa bình 30 tuổi đã phác họa chân dung của những thành viên hòa bình. Đó là những con người đầy dũng khí, đầy lòng nhân ái, vị tha, có ý chí và khát vọng vươn lên mãnh liệt, cùng thành tâm cống hiến cho một nước Việt Nam độc lập, hùng cường, cho một thế giới hòa bình, thịnh vượng. Đó là những con người đã và đang dành trọn cuộc đời mình chinh phục từ đỉnh cao này đến đỉnh cao khác, quyết tâm viết nên những trang sử sáng chói nhất. Chương trình lễ chuyển giao hôm nay gồm có 7 thông điệp xin gửi đến thế hệ lãnh đạo mới
và tất cả quý vị qua những tác phẩm âm nhạc do tôi sáng tác. Mọi bước đi một giá trị là tiết mục mở màn của chương trình mang thông điệp nói về ý nghĩa và tầm quan trọng trong việc bảo tồn và phát huy văn hóa doanh nghiệp của hòa bình. Thay cho lời kết, tôi xin đọc lời ca trong ca khúc Trang Sử Vàng. Tin yêu kỳ vọng trao con đó, như chim vỗ cánh vút trời cao, như diều lượn bay ngược trong gió, làm đấng anh hào tỏa ánh sao. Đức lớn trí cao, nào đợi tuổi, văn minh đất Việt, Trang Sử Vàng. Kiên gan bền chí, cùng đi tới, thịnh vượng năm châu, hòa bình vang. Trang Sử Vàng, người người tươi xinh, trang sử mới, hòa bình quang vinh. Trang sử vàng, Việt Nam lung linh. Trang sử mới, thế giới hòa bình. Xin cảm ơn tất cả quý vị. Xin kính chúc tất cả quý vị sức khỏe và chúc buổi lễ của chúng ta thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn phát biểu của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình, ông Lê Viết Hải. Kính thưa quý vị, sự thành công lớn mạnh như ngày hôm nay của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình chắc chắn luôn có sự đồng hành từ phía quý vị đối tác. Và ngay bây giờ cũng xin được trân trọng kính mời lên sân khấu ông Đặng Minh Trường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Sun Group, một trong những đối tác chiến lược của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình, cũng sẽ có vài lời chia sẻ. Và xin được trân trọng kính mời ông lên sân khấu. Kính thưa ông Lê Viết Hải, thưa ban lãnh đạo cùng toàn thể các anh chị thành viên của Tập đoàn Hòa Bình, thưa các vị khách quý. Trước hết là thay mặt cho Sun Group, tôi xin được gửi tới các anh các chị lời cảm ơn chân thành khi đã dành cho Sun Group cái sự yêu ái mà được hiện diện tại sự kiện hết sức đặc biệt của Tập đoàn Hòa Bình ngày hôm nay. Thưa quý vị, đã hơn 4 năm kể từ khi Sun Group và Hòa Bình trở thành đối tác chiến lược và cùng nhau kiến tạo những công trình đẳng cấp, chất lượng, khác biệt, cùng sẻ chia những vinh quang và cả khó khăn trên các công trường khắp bao miền đất nước. Đối với Sun Group, Hòa Bình không chỉ là một đơn vị cung cấp dịch vụ xây dựng đơn thuần. Các anh, các chị đã thực sự trở thành những người bạn có nhiều điểm đồng điệu với người Sun Group. Nếu như hoài bão của Hòa Bình là trở thành một tập đoàn kinh tế uy tín, hùng mạnh và đẳng cấp quốc tế, góp phần nâng cao niềm tự hào và giá trị thương hiệu Việt Nam trên toàn cầu, thì Sun Group với tôn chỉ phát triển bền vững đã và đang phấn đấu để trở thành một trong những tập đoàn kinh tế tư nhân hàng đầu Việt Nam, có quy mô và đẳng cấp quốc tế, góp phần nâng cao vị thế đất nước, làm đẹp, làm giàu cho Tổ quốc và đưa Việt Nam trở thành điểm đến hấp dẫn của thế giới. Nếu như Tập đoàn Hòa Bình xem con người là yếu tố vô cùng quan trọng trong mọi thành công, thì ở Sun Group chúng tôi coi đó là tài sản quý giá nhất của tập đoàn. Tôi rất vui mừng khi chúng ta có cùng chung một niềm nhiệt huyết, một ước mong góp phần xây dựng nguồn lực chất lượng cao cho đất nước, những người Việt Nam mới với phẩm chất, năng lực và sức khỏe bắt kịp với thời cuộc, và cùng nhau thực hiện hóa thông qua những việc làm cụ thể như tái cấu trúc nguồn nhân lực, chú trọng về đào tạo, xây dựng môi trường làm việc ở cả hai tập đoàn để nâng cao năng lực chuyên môn, rèn luyện về ý thức, văn hóa và lan tỏa những giá trị tốt đẹp với cộng đồng. Tôi cũng rất tâm đắc với tư tưởng của anh Lê Viết Hải trong cuốn sách Thập kỷ vàng, trang sử mới. Trang sử mới của Việt Nam phải trói lọi, người Việt Nam phải được ngẩng cao đầu để sánh vai với các cường quốc Nam châu. Đó cũng chính là những gì mà Sun Group khát khao và không ngừng nỗ lực suốt 13 năm qua vì một đất nước Việt Nam có thể tự hào sánh ngang với bạn bè trên trường quốc tế. Chúng ta đều bắt đầu từ những điểm xuất phát hết sức khiêm tốn. Sun Group khởi nghiệp khi ngành du lịch còn nghèo trải nghiệm và Hòa Bình thành lập khi ngành xây dựng Việt Nam còn rất non trẻ. Nhưng bằng tâm huyết, sự kiên định và quyết tâm không ngừng nghỉ, ngày hôm nay từ một nhà thầu phụ, Hòa Bình sau hơn 3 thập kỷ
đã trở thành tập đoàn dẫn đầu ngành xây dựng Việt Nam, và Sun Group cũng đã có mặt tại khắp ba miền đất nước, tự hào với những công trình góp phần đưa du lịch Việt Nam tỏa sáng trên thế giới. Chính những sự đồng điệu giữa hai tập đoàn đã làm nên sự hợp tác yêu Việt suốt 4 năm qua và cũng sẽ là nền tảng để thúc đẩy mối quan hệ giữa Hòa Bình và Sun Group ngày càng bền chặt và hiệu quả hơn nữa. Thưa quý vị, lễ chuyển giao thế hệ được tổ chức vào dịp kỷ niệm 33 năm ngày thành lập Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình là một sự kiện vô cùng đặc biệt. Đó là sự khởi đầu cho một giai đoạn phát triển mới của Hòa Bình, từ học hỏi, ứng dụng tới kiến tạo, phát minh, từ quy mô trong nước vươn tới những chuẩn mực và phạm vi quốc tế. Tôi tin rằng đây sẽ là một cuộc chuyển mình bứt phá của Hòa Bình để bước sang một giai đoạn tăng trưởng mới, ấn tượng hơn, với nhiều thành tựu mang dấu ấn lịch sử hơn. Trong thời khắc quan trọng này, tôi xin thay mặt cho Tập đoàn Sun Group gửi lời cảm ơn sâu sắc tới ban lãnh đạo Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình những năm qua. Một thế hệ với lòng nhiệt huyết, cầu tiến, đam mê và khát vọng đã góp phần chung tay cùng Sun Group làm nên những dấu ấn vượt thời gian. Tôi cũng xin thay mặt cho các đối tác xin chúc mừng và hy vọng vào sự tiếp nối của thế hệ lãnh đạo mới bằng sức mạnh, sự năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm của tuổi trẻ sẽ tạo nên những kỳ tích mới cho Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình nói riêng và hơn thế nữa cho nước nhà, như anh Lê Viết Hải vừa chia sẻ. Trong giai đoạn mới đang tới, tôi tin tưởng rằng sự kết hợp về trí tuệ và lý tưởng giữa hai tập đoàn sẽ mang tới những dấu mốc quan trọng, ấn tượng hơn nữa trong hành trình kiến tạo xây dựng quê hương Việt Nam. Tôi cũng xin cam kết sẽ nỗ lực hết sức mình để cùng đồng hành với Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình viết nên một thập kỷ vàng trang sử mới bằng những thành tựu vẻ vang hơn, ý nghĩa hơn nữa. Xin chúc quý vị sức khỏe và chúc cho buổi lễ thành công rực rỡ. Xin trân trọng cảm ơn. Trân trọng cảm ơn phát biểu của ông Đặng Minh Trường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Sun Group. Thưa quý vị, còn bây giờ chúng tôi xin mời quý vị sẽ cùng hướng mắt về màn hình để theo dõi tiết mục tiếp theo. 33 năm kiên trì và nỗ lực phấn đấu, từ một văn phòng xây dựng nhỏ bé, nghèo nàn, với phương tiện lao động vô cùng thô sơ lạc hậu. Nay, Hòa Bình đã là một công ty xây dựng lớn nhất và được đánh giá là có uy tín cao nhất nước, với đầy đủ thiết bị, phương tiện thi công và kỹ thuật công nghệ, hệ thống quản lý hiện đại. 33 năm chất chứa bao tâm huyết của thế hệ lãnh đạo đầu tiên, với phương tiện lập nghiệp chủ yếu là kế thừa tài sản vô hình quý giá từ cố chủ tịch danh dự Hội đồng Quản trị Lê Mộng Đào và người vợ là bà Trần Thị Tuyết. Ông bà là tấm gương ngời sáng về sự nỗ lực phấn đấu học tập, lao động sáng tạo và hy sinh cống hiến cho xã hội với tài năng cùng đức độ và lòng nhân từ vô bờ bến. Trời rộng bao nhiêu, tim lớn bấy nhiêu. Ông bà là người đã đặt nền móng cho văn hóa doanh nghiệp Hòa Bình, bắt nguồn từ triết lý Phật giáo với 3 trụ cột chính là chân, thiện, mỹ. Đối với riêng tôi, ông bà không chỉ là người cha, người mẹ có công ơn sinh thành dưỡng dục, mà còn là người thầy cao quý, có sức ảnh hưởng sâu sắc đến sự nghiệp của mình và của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình do tôi sáng lập. Nhạc phẩm Ru Cha, Ru Mẹ không đơn thuần là lời chúc cho người cha, người mẹ thân yêu của mình được yên giấc nghìn thu ở bên kia thế giới, mà còn là một lời hứa và hơn thế nữa, một lời thề của người con trong việc thực hiện những điều nguyện ước của cha mẹ mình. Dù đã cách xa nghìn trùng, nhưng tấm gương sáng về đạo đức trong cuộc sống cùng những lời dạy hướng thượng của ông bà vẫn sẽ mãi mãi soi rọi, định hướng cho từng đường đi nước bước của mỗi thành viên Hòa Bình, từ thế hệ này đến thế hệ khác. Chúng ta cần phải khắc cốt ghi tâm những lời dạy rất giản dị mà đầy giá trị của ông. Đó là thành công không tự mãn, thất bại chớ nản lòng, khiêm tốn học hỏi và không ngừng nỗ lực phấn đấu vươn lên, luôn giữ vững đạo đức, lương tâm nghề nghiệp, đối nhân xử thế bằng lẽ công bằng, lòng bác ái, hết lòng vì lợi ích của cộng đồng,
cống hiến thật nhiều cho sự phát triển chung của đất nước. Còn bà thì thường ngày dạy con luôn biết tu dưỡng đạo đức theo triết lý nhà Phật, biết trọng đức hơn tài, trọng nghĩa tình hơn tiền bạc, biết thương người, biết cho đi, biết diệt tham sân si và nuôi dưỡng lòng từ bi hỷ xả. Bà đã khéo léo giảng dạy và giúp con ghi nhớ những điều hay lẽ phải qua những câu ca dao tục ngữ như: ai ơi ăn ở cho lành, tu nhân tích đức để dành về sau. Thương người như thể thương thân, một con ngựa đau cả tàu không ăn cỏ. Có tài mà cậy chi tài, chữ tài liền với chữ tai một vần. Oan cừu thì cởi, ân nghĩa thì thấp. Nó mất ngon, giận mất khôn, nghèo cho sạch, rách cho thơm. Trong sự nghiệp của bản thân tôi nói riêng và tập đoàn nói chung, tôi thấy mình thật may mắn khi nhận được nhiều hồng phúc, phước báo của tổ tiên, ông bà và cha mẹ dành cho mình. 3 lần cánh bướm cùng một sắc màu, cùng một hình dạng xuất hiện tại cùng một địa điểm trong những thời khắc linh thiêng. Chắc chắn đó không phải là một sự trùng hợp ngẫu nhiên, mà chính là sự hiện diện của tổ tiên, ông bà, cha mẹ. Không chỉ qua sự xuất hiện của cánh bướm diệu kỳ, mà còn qua nhiều sự kiện trùng hợp lạ lùng khác. Tôi tin là đã có sự hiển linh. Những người đã khuất bóng đó vẫn thường dõi theo từng bước đi, từng việc làm của chúng ta, và luôn phù hộ, độ trì, giúp cho chúng ta có đủ ý chí và nghị lực, đủ dũng khí và bản lĩnh để vượt qua mọi gian khó, hiểm nguy. Sự hiển linh đó chính là điểm tựa để chúng ta vững vàng vượt qua mọi thử thách, tiếp tục bước tới một cách dũng mãnh và quyết đoán, củng cố niềm tin của chúng ta vào sự thành công trong việc thực thi những hoài bão và sứ mệnh của tập đoàn. cho ngon con ru ba nhẹ giấc ngủ cho tròn là tròn một giấc thiên thu, là tròn một giấc thiên thu. Ơi Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Dù ba một giấc cho ba ơi cứ nhẹ mà lên đón, thương ba xa cách nhớ muôn trùng. Con nguyện lòng con tháo sắc son, trọn đời
cùng kính mẹ hiền. Ba ơi cứ nghỉ cho yên, con xin khắc cốt nỡ ghi lòng muôn đời. Lời dạy thiêng liêng đó cha ơi, một lòng cống hiến cho đời. Ơi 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 à, ơi là Mạ ơi, nhẹ gót mây ngàn, niết bàn rộng mở, anh thang lối về. Bao nhiêu trái đắng nặng nề, chút cho hết sạch, chút cho hết sạch mà về thành thơi. Mạ ơi, nhẹ gót mây ngàn, niết bàn rộng mở, thanh thang lối nhân gian thế thái ôn bề, dụ cho hết sạch, dụ cho hết sạch mà về, mà về mà khắp bao. Con dù mà sắp thiên thu. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Con dù mà ngủ thiên thu. Nam mô A Di Đà Phật. Con dù mà giấc thiên thu.
Và thưa quý vị thân mến, chặng đường nào đi đến vinh quang thì nó cũng đầy những gian nan và thử thách. Một doanh nghiệp có thành công, có phát triển bền vững hay không, bên cạnh yếu tố là những thành viên trong doanh nghiệp của mình, họ luôn sẵn lòng phục vụ khách hàng vì sự tận tình, sự đam mê và lòng yêu nghề, thì chúng tôi còn cần những người bạn hữu. Và với Hòa Bình chúng tôi, những người bạn hữu đó chính là những chủ đầu tư, những tổ chức tín dụng, những nhà cung cấp và những nhà thầu phụ. Và mối quan hệ hợp tác này đã được Hòa Bình chúng tôi dày công xây dựng bằng chữ tín trong hành trình 33 năm qua. Thưa quý vị, và vào những thời điểm khó khăn nhất của mình thì Hòa Bình vẫn luôn nhận được sự hợp tác nhiệt tình và sự hỗ trợ quý báu từ những người bạn đồng hành này. Và chúng tôi luôn trân quý những tình cảm quý báu đó. Chính vì vậy mà một phần nhỏ trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi cũng xin dành một ít thời gian để nói về điều này. Và mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với phần tọa đàm Hòa Bình và những người bạn đồng hành trong buổi lễ chuyển giao trang sử vàng ngày hôm nay. Và ngay bây giờ xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu những vị khách mời sẽ cùng tham gia vào phần tọa đàm này. Đầu tiên xin được trân trọng giới thiệu và mời lên sân khấu bà Nguyễn Trịnh Khánh Linh, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Dell Carnegie Việt Nam là người sẽ dẫn dắt và điều phối câu chuyện tọa đàm này. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu ông Đặng Minh Trường, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Sun Group. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu bà Nguyễn Thị Vinh, Ủy viên Hội đồng Quản trị Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Thái Hưng. Trân trọng kính mời ông Trịnh Đại Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cơ khí Xây dựng Thương mại Đại Dũng. Và cũng xin được trân trọng kính mời ông Lê Viết Hải, Chủ tịch Hội đồng Quản trị và ông Lê Viết Hiếu, Tổng Giám đốc Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình sẽ cùng lên sân khấu để tham gia tọa đàm với các vị khách mời. Và thưa quý vị, chúng ta có thể dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để cùng chào đón lên sân khấu với phần tọa đàm Hòa Bình và những người bạn. Dạ, và xin được mời chị Khánh Linh ạ. Kính thưa các quý vị, khi mà anh Hải gọi điện cho tôi và nói là em ơi, có một phần rất là hay trong cái lễ kỷ niệm rất là ý nghĩa mà Hòa Bình tâm huyết gửi trao và tặng cho những thành viên của Hòa Bình và đối tác của mình. Và anh nói một vài những cái ý tưởng thì ngay lập tức ở trong đầu của tôi nhớ lại cái câu của nhà lãnh tụ vĩ đại của Liên bang Nga là Vladimir Lenin, là hãy cho tôi một thế hệ của thanh xuân tuổi trẻ và tôi sẽ biến đổi cả thế giới này. Và khi đó tôi nghe những cái trao đổi và chia sẻ của anh, tôi có một cái niềm tin đó các anh chị. Và tính đến thời điểm này, sau khi nghe đến phần này thôi, là một phần rất là nhỏ của chương trình, trong lòng của tôi cảm thấy rất là bồi hồi và xúc động. Tuy nhiên có một cái niềm tin nó chắc chắn hơn, đó là thế hệ tiếp tới của Hòa Bình đang có một cái sự hậu thuẫn về mặt lý tưởng, về mặt tinh thần quá là mạnh mẽ, quá là tâm huyết, và không phải ở đâu chúng ta đi tìm cũng có thể có được. Xin chúc mừng di sản này của Hòa Bình. Và đó là lý do tại sao mà khi anh Hải nói về chủ đề, tôi xin phép anh Hải đã lựa chọn cái chủ đề của tọa đàm ngày hôm nay là gìn giữ di sản và chinh phục những khát vọng mới ạ. Và trong khoảng 45 phút tới đây thì chúng tôi xin phép là người trong nhà, người ngoài cuộc nhưng lại là đồng hành với nhau, sẽ nói về những cái khái niệm mà như tôi vừa mới chia sẻ, nói về những di sản sẽ cần được gìn giữ, nói về những khát vọng mà chúng ta có thể thắp lên, chúng ta có thể xây dựng để chúng ta có thể tạo ra một Việt Nam mới, một vị thế mới, một niềm tự hào cho dân tộc, cho những thế hệ tiếp theo. Tôi xin đại diện cho người của Hòa Bình xin phép dành một vài lời giới thiệu dành cho một số khách mời ngồi ở đây ạ. Bên cạnh tôi thì các anh chị vừa rồi cũng đã nghe phần chia sẻ. Tôi dùng cái từ là đồng thanh tương ứng và đồng khí tương cầu mà anh Trường đại diện cho tập đoàn Sun Group đã chia sẻ với những cái điểm rất là tương đồng về cả lý tưởng giữa Sun Group và Hòa Bình. Thực ra chắc là các anh chị ngồi đây cũng đã có cơ hội để trải nghiệm những cái tôi gọi là những kiệt tác của Sun Group
tại Việt Nam rồi, ví dụ như là JW Marriott nè, Intercontinental, Cầu Vàng tại Đà Nẵng nè. Và khi nhắc tới Sun Group thì chúng ta nhắc đến những cái nhất thôi các anh chị. Cáp treo dài nhất, cáp treo cao nhất, kiến trúc đẹp nhất, nhà ăn đẹp nhất, khách sạn sang trọng nhất, khu nghỉ dưỡng tốt nhất, rất nhiều những cái nhất. Nhưng cái quan trọng mà tôi thấy tính di sản của Sun Group ở đây, như anh Trường đã có chia sẻ, là Sun Group với sứ mệnh của người khai mở đặt cho mình một tinh thần sẽ phải mở mang bờ cõi của đất nước, nhưng phải nâng tầm vị thế của con người Việt Nam. Và anh Trường là một trong những người sáng lập của Sun Group, và tôi tin thế hệ của anh Trường bây giờ cũng chưa đến thế hệ để truyền giao di sản đâu, mà sẽ vẫn tiếp tục nuôi dưỡng rất nhiều những thế hệ nữa. Xin các quý vị hãy cho anh Trường một tràng pháo tay ạ. Dạ, bên cạnh anh Trường là anh Trịnh Tiến Dũng, là chủ tịch của công ty Đại Dũng. Hôm trước tôi có nói chuyện thì tôi nói là đồng hương, là bởi vì trong họ của tôi cũng có họ Trịnh, nghĩa là quê ở Thanh Hóa, và anh hiện tại cũng là chủ tịch của câu lạc bộ doanh nhân Thanh Hóa. Nhưng mà điểm mà mọi người nhớ nhất về Đại Dũng là đây là một trong những công ty thành lập là năm 1995, đúng không ạ? Nhưng mà đã xuất khẩu cái sản phẩm của mình ra thế giới từ những năm 2005, và là doanh nghiệp Việt Nam duy nhất nhận được gói thầu thiết kế thép để xây dựng 2 sân vận động để phục vụ cho World Cup 2022 sắp tới. Và đây là một niềm tự hào vô cùng vinh dự dành cho Việt Nam ạ. Xin cảm ơn anh Dũng. Mình qua Hiếu nha, đến chị Vinh ạ. Chị Vinh, các quý vị nhìn thì chị Vinh, các quý vị sẽ thấy được là ở chị Vinh có một sự hào sảng, một sự quyết liệt nhưng thân thiện và cởi mở. Nhưng mà mọi người cũng gọi chị là người đàn bà thép. Chắc có lẽ không phải là vì chị cứng rắn như là thép, mà là trong người của chị có chảy một dòng máu mà đại diện cho một gia đình mà chúng ta gọi là đế chế thép ở Thái Nguyên. Nhưng chị cũng là thế hệ 2 của một gia đình đã hiện tại bây giờ sản lượng tiêu thụ thép chiếm khoảng 13% thị phần của Việt Nam. Nhưng ở chị Vinh có chia sẻ cái khái niệm về di sản rất là thú vị. Chị nói là thành công của Thái Hưng là do thế hệ hiện tại biết cách để gìn giữ những di sản của thế hệ trước, nhưng lại rất là khát khao và dũng cảm làm những điều mà thế hệ trước chưa làm. Và đó tạo nên một Thái Hưng của ngày hôm nay. Và Thái Hưng từ khi mà thế hệ 2 là chị Vinh và em của chị Vinh tiếp quản thì đã phát triển Thái Hưng ra một công ty đa ngành. Các anh chị, không còn là thép nữa mà bây giờ là bất động sản, giáo dục, phát hành sách, và đã trong vòng 4 năm đó đã nhận được hơn 100 những cái giải thưởng cả cá nhân lẫn tập thể. Xin cảm ơn chị đã đến với chương trình. Thưa các anh chị, chúng ta đang nói đến câu chuyện của di sản, sau đó chúng ta sẽ nói đến câu chuyện của khát vọng. Thì tôi xin phép hỏi các anh chị khách mời trước là khi mình nhắc đến câu chuyện chuyển giao thế hệ thì trong lòng của các anh chị nó có một cảm nhận gì? Các anh chị hạnh phúc, hào hứng để chờ đợi, hay các anh chị có sự lo lắng ạ? Xin mời các anh chị chia sẻ ạ. Em mời anh Trường trước đi ạ. Cảm ơn chị Linh. Thì, nếu mà nói về chuyển giao thế hệ thì có lẽ là cái cảm giác của tôi có lẽ là rất là mừng chứ không hề thấy lo. Khi ngồi dưới thì cũng chia sẻ với anh Hải, hôm nay có lẽ là một trong những ngày vui nhất của anh. Lý do tại sao? Tôi có một cái cuốn sách mà trong tập đoàn cũng rất nhiều người thích đọc, mà cũng là một trong những cuốn sách gối đầu giường của lãnh đạo tập đoàn. Đó là cuốn Xây dựng để trường tồn. Trong đấy nó có một hai cái chương mà tôi rất là thích. Thứ nhất là những công ty mà xây dựng
được một cái hệ thống, được một cái cơ cấu tổ chức và không phụ thuộc vào con người thì là một trong yếu tố tiền đề để cái công ty đó phát triển bền vững với thời gian. Và một cái ý thứ hai là những công ty mà có những cái giá trị cốt lõi, những công ty mà có những cái mục đích cao hơn ngoài lợi nhuận thì sẽ là những công ty phát triển bền vững và mang lại những cái giá trị rất to lớn cho xã hội, cho nhân loại. Và công ty đó họ duy trì hai thái cực, một mặt là duy trì những cái giá trị cốt lõi, nhưng một mặt là cũng thúc đẩy những sự tiến bộ bằng những cái con người mới, bằng những ý tưởng mới, không sợ thất bại, không sợ mạo hiểm và sẵn sàng là đưa ra khỏi vùng an toàn của mình. Thì những cái tiêu chí đấy thì hôm nay trong cái cuộc chuyển giao thế hệ này thì đâu đó tôi cũng đã nhìn thấy, và tôi rất là mừng cho anh Hải khi mà anh đã tự tin để có thể là nhường cái sân chơi, nhường cái cơ hội, nhường cái bước đi mới cho một cái thế hệ lãnh đạo tiếp theo. Thì đối với tôi nghĩ đó là một chuyện rất là mừng, và tôi cũng hy vọng được một ngày nào đó cũng sẽ gần thôi có thể là chuyển giao được cái trọng trách, cái sứ mệnh của mình cho những cái bạn trẻ, cho những thế hệ tiếp theo để họ có thể đi tiếp con đường của mình đã vạch ra và tiếp tục cái sự nghiệp cống hiến cho đất nước, cho dân tộc như là Hòa Bình đang làm. Cảm ơn anh Trường ạ. Sẽ có rất nhiều những người khi mà họ nhìn cái chuyển giao thế hệ họ sẽ lăn tăn ạ. Họ không biết là thế hệ trẻ có đủ sức hay không. Nhưng hôm nay cá nhân của tôi và chia sẻ của anh Trường thì tôi xem những cái chia sẻ của anh Hải và những cái thông điệp mà Hòa Bình đưa ra thì tôi thấy đây là lúc mà sức trẻ và sự đổi mới cần được phát huy sức mạnh dựa trên những cái nền tảng cực kỳ vững chắc. Cảm nhận và tâm trạng của anh Dũng thì sao ạ? Kính thưa các quý vị đại biểu, kính thưa các anh chị công ty Hòa Bình, kính thưa anh Hải. Thì tôi đến đây là tôi cũng không biết là tôi đến đây là tôi được chia sẻ hay là tôi đến đây tôi học hỏi. Thực sự mà nói thì tôi 2 ngày hôm nay tôi cũng rất là háo hức, và tôi thì cũng đã có nhiều năm là làm việc với công ty Hòa Bình. Thì theo tôi thì tôi cũng tham gia nhiều cái hội doanh nhân trẻ của Việt Nam và nhiều cái cuộc chuyển giao thế hệ. Thì nhìn đây mà nói thì chắc chắn là chúng ta phải chúc mừng cái gia đình lớn của Hòa Bình, chúc mừng anh Hải, chúc mừng Hiếu. Và tôi nghĩ rằng cái cuộc chuyển giao này thì nó hoàn toàn thành công. Nhưng mà chúng ta sẽ có một cái giai đoạn thách thức mà tôi nghĩ rằng chúng ta chắc chắn chúng ta sẽ vượt qua. Cái khó khăn của chúng ta sẽ có một cái giai đoạn thách thức. Trước hết thì chúng ta sẽ nói về cái tôi nhìn thấy thì cái giá trị cao nhất của một công ty đó là cái văn hóa, cái hệ thống. Và đối với Hòa Bình thì có lẽ là cái giá trị cốt lõi và những cái chúng ta cần bảo tồn đó là cái văn hóa của doanh nghiệp, cái hệ thống của Hòa Bình. Và ngày hôm nay anh Hải cũng như một số doanh nhân chúng tôi thì không phải là chúng ta làm để mà kiếm tiền, để mà tồn tại doanh nghiệp nữa, mà chúng ta phải có một cái lý tưởng và phải có một cái hoài bão. Và tôi nghĩ rằng tất cả các anh các chị Hòa Bình đang làm rất tốt trong nhiều năm qua. Và tôi cũng nghĩ rằng những con người của Hòa Bình cũng đang chảy những dòng máu của Việt Nam, có một cái tinh thần yêu đất nước, và chúng ta cùng phấn đấu, cùng vươn lên và cùng trải qua rất nhiều thử thách, rất nhiều những giọt mồ hôi để có được Hòa Bình ngày hôm nay. Thì tôi tin tưởng rằng với những con người, với những đội ngũ của Hòa Bình và với cái cuộc tọa đàm ngày hôm nay, tôi thấy là có rất nhiều thầy, các người đàn anh, các người đồng nghiệp và có rất nhiều thế hệ đang hiện diện ở đây. Thì tôi nghĩ rằng những người này sẽ tiếp tục đi cùng với Hòa Bình và cùng với những cái động lực mới, những cái bộ máy, những cái đầu kéo mới có cái sức khỏe hơn, bươn chải hơn, dám nghĩ, dám làm và có những cái kiến thức được trang bị mới hơn. Thì tôi nghĩ rằng là
cái cuộc chuyển giao này sẽ thành công, và cái sự cố gắng nỗ lực của tất cả các anh chị em, của nhân viên của gia đình Hòa Bình lớn, thì tôi nghĩ là chúng ta sẽ có một cái công ty Hòa Bình của Việt Nam sẽ vươn tầm thế giới và sẽ đi xa hơn nữa trong cái tương lai. Xin chúc mừng, xin cảm ơn tất cả các anh các chị. Cảm ơn anh Dũng. Anh Dũng có vẻ cũng khiêm tốn. Ở đây thực ra không chỉ có Hòa Bình đang chảy một dòng máu của Việt Nam, mà tất cả các doanh nghiệp ở đây đều đang chảy dòng máu của Việt Nam và mong muốn đưa Việt Nam lên trở thành một điều tự hào của thế giới. Và xin chúc tất cả các anh chị ở đây là sẽ trở thành một biểu tượng của thế giới nhưng mang tên của Việt Nam ạ. Nhưng là vì anh Dũng nói luôn cái câu chuyện về thách thức, hỏi anh về cảm nhận, nói luôn thách thức, thì có vẻ như anh đang lo lắng cho thế hệ trẻ. Thì xin phép hỏi là ngoài trừ cái thách thức mà anh Dũng đang nêu ra, thì anh tin đâu là một trong những cái lợi thế lớn nhất mà chúng ta sẽ có cho cái công cuộc chuyển giao này để được thành công nhất ạ? Cái lợi thế là Hòa Bình đã có một cái thương hiệu, mà cái thương hiệu này nó không phải tự có, mà nó từ cái văn hóa doanh nghiệp, từ những cái cống hiến của doanh nghiệp đã đem lại những cái thành quả, và từ cái xây dựng hệ thống và cái nền tảng của doanh nghiệp hiện nay đang có. Thì tôi nghĩ rằng đấy là những cái mà và tất cả những cái mối quan hệ, những cái văn hóa của doanh nghiệp của Hòa Bình cùng với cộng đồng, cũng như khách hàng, cũng như tất cả những cái người đang hiện diện ở đây, thì đấy là những cái thuận lợi. Còn cái mà tôi băn khoăn lo lắng đấy là cái gì? Cái tính tuân thủ, cái thế hệ đàn anh đi trước, là chúng ta phải thật sự nỗ lực trong cái giai đoạn mới để giúp. Mà ở đây thì tôi gặp hay Hiếu nhiều, thì ở ngoài sân gôn hay ở ngoài hội nghị thì cứ kêu bằng anh em, rồi kêu anh Hải bằng anh em, nhưng mà thực ra là phải kêu bằng chú. Đấy, thì như vậy thì những người chú, những người anh và các cái thế hệ đàn anh, thì chúng ta phải cùng dốc sức, cùng hỗ trợ để cho Hiếu thành công, và để chúng ta cùng xây dựng những cái hoài bão mới, những cái đỉnh cao mới, để chúng ta vạch ra một cái kế hoạch chiến lược kinh doanh mới để chúng ta chinh phục những cái đỉnh cao mới của Hòa Bình trong tương lai. Thì cần phải có một sự nỗ lực, và cần có một cái sự chia sẻ kinh nghiệm, và cũng có một cái sự gánh vác trách nhiệm, cũng như là một cái sự cái người Việt mình phải nói thẳng với nhau là cái sự khiêm tốn và có những người đi trước, để làm sao để cùng cái thế hệ mới chúng ta làm những cái gì đấy mới hơn, phát triển mạnh hơn, và cái quy mô cũng như mọi cái chiến lược nó sẽ có những cái thay đổi. Với một cái ban điều hành mới, một cái tuổi trẻ, thì tôi nghĩ rằng là chúng ta sẽ đâu đó nó cũng sẽ có những cái phát sinh không thể tránh khỏi, đây là điều chắc chắn. Nhưng làm sao nó vẫn trên một cái tinh thần là hỗ trợ và tinh thần đoàn kết, góp ý và chân thành. Thì tôi nghĩ rằng với những cái mà Hòa Bình đang có hiện nay, và chúng ta cũng, và những con người chúng ta ở đây, cái sự nỗ lực trong công việc, thì chúng ta cũng như hồi nãy tôi có nói là chúng ta cũng phải có một cái ý chí và có một cái lý tưởng xây dựng doanh nghiệp và xây dựng công ty là cái nơi để tạo ra công ăn việc làm cho mình, cho đồng đội, cho đồng nghiệp mình, và cũng tạo ra những cái giá trị cho xã hội, cho đất nước. Và chúng ta cũng có những cái sự cống hiến đó, và nhất là cái trách nhiệm cao nhất đối với công ty. Tôi nghĩ khi mà chúng ta đặt lên trách nhiệm cao nhất đối với công ty, thì mọi cái thứ khác nó sẽ được bỏ qua rất là nhẹ nhàng, và chúng ta sẽ cùng nhìn về một hướng, chúng ta cùng đi dưới một cái màu cờ sắc áo của Hòa Bình. Thì tôi nghĩ là không có gì là Hòa Bình không thể làm được. Tôi tin tưởng điều đó. Xin cảm ơn.
Tôi có cảm giác như là chúng ta đang dự một cái hội nghị cổ đông dành cho những người mà không có trực tiếp có cổ phiếu, trao đổi về định hướng và lời dặn dò. Nhưng mà anh Dũng thì hôm nay anh nhân tiện một công đôi việc, anh nhắc nhở và gửi gắm cho Hiếu, xong anh tiện anh nhắc nhở cho anh Hải luôn. Thì tôi nhớ đến cái câu chuyện của Lý Quang Diệu á các anh chị, là ông Lý Quang Diệu trước khi chuyển giao thế hệ cho Thủ tướng Ngô Trác Đống sau đó đến Thủ tướng Lý Hiển Long, thì ông vẫn tiếp tục nằm trong Bộ trưởng Cố vấn, là một cái vị trí được tạo ra để ông có thể ở kề bên cạnh, có thể định hướng, có thể giúp đỡ cho đội ngũ lãnh đạo kế thừa trong vòng vài thập kỷ. Cho nên anh Hải, tôi không nghĩ là anh có thể nghỉ hưu sớm được đâu, để cho câu chuyện của Hòa Bình được tiếp nối. Tôi xin phép hỏi chị Vinh và anh Trường. Chị Vinh trước ạ. Cũng với cùng cái câu hỏi thôi, là đâu là lợi thế lớn nhất và thách thức lớn nhất mà chị nghĩ là thế hệ tiếp nối của Hòa Bình sẽ có, hoặc đang có và sẽ đối mặt? Xin mời anh Trường trả lời trước ạ. Có lẽ là về thách thức và lợi thế, đúng ạ, của thế hệ chuyển giao, thì tôi nghĩ như thế này. Ở mỗi thế hệ thì có cái quan trọng nhất là tư duy giữa hai thế hệ. Và chắc chắn rằng tư duy của thế hệ F1 và thế hệ F2 có độ vênh. Chắc chắn là tư duy của một nhà tài phiệt, một ông chủ giàu có sẽ khác với áp lực của một con đại gia, đúng ạ. Và điều này thì tôi nghĩ rằng cái độ vênh đó nó đã được xây dựng trên nền tảng văn hóa doanh nghiệp gia đình, mà ở đó thì Hòa Bình đang phát huy rất hiệu quả, đang gây dựng lên một trang sử vàng của một công ty gia đình quốc gia, đúng ạ, mang tầm cỡ quốc gia. Anh Hải đã 33 năm xây dựng. Đương nhiên là tư duy và chiến lược xây dựng của anh Hải trong 33 năm qua đều xuất phát, đúng ạ, đều xuất phát từ lòng nhiệt huyết, từ tâm huyết và từ kinh nghiệm đúc rút qua nhiều năm để gây dựng Hòa Bình có ngày hôm nay. Tuy nhiên thì thế hệ F2, bạn Hiếu, thì mà được trang bị đầy đủ hành trang, đầy đủ kỹ năng và chuẩn hóa quốc tế. Vậy thì độ vinh này, đó là áp lực lớn nhất cho thế hệ thứ hai. Tuy nhiên tôi tin rằng anh Hải đã chuẩn bị tâm thế rất là vững vàng, và bạn Hiếu cũng đã sẵn sàng trong lòng đầy nhiệt huyết, đầy hoài bão, viết tiếp trang sử vàng của Hòa Bình. Do vậy tôi đánh giá là thách thức và thuận lợi sẽ là một. Điều này thì bạn Hiếu sẽ cảm nhận từ từ, và tôi tin anh Hải đã lựa chọn đúng một cụm từ gọi là just in time, thời điểm chuyển giao. Và thời điểm này là thời điểm chín muồi để bạn Hiếu có thể phát huy hết khả năng, tiếp tục viết tiếp trang sử vàng của Hòa Bình. Cảm ơn chị Vinh ạ. Có vẻ như chị Vinh còn là người trong nhà hơn rất nhiều người, nói luôn tâm tư nguyện vọng của anh Hải mà tôi không có biết có phải chắc chắn nó là như vậy không. Một lát nữa tôi sẽ xin hỏi anh Hải là tại sao nó lại là bây giờ mà nó không phải là lúc khác? Tại sao giữa cái khủng hoảng và Covid như vậy mà chúng ta lại chuyển giao thế hệ? Nó có rất nhiều rủi ro. Lát nữa chúng tôi sẽ quay lại câu chuyện của anh. Xin phép anh Trường ạ, vẫn là câu hỏi thuận lợi và thách thức lớn nhất. Theo tôi nghĩ thì cái thuận lợi cũng như thách thức lớn nhất chính là yếu tố con người. Tại vì tôi nhớ là khi tại cuốn phim vừa rồi thì anh Hải bắt đầu khởi nghiệp từ cái văn phòng xây dựng Hòa Bình là cũng trạc tuổi Hiếu, tầm 28-29 tuổi đúng không anh? Và đi lên từ số 0.
Và cái hành trang để gây dựng nên một cái sản nghiệp như vậy là chỉ là cái tinh thần yêu nước, những cái nền giáo dục, những cái lời căn dặn dạy bảo của ba mẹ, và đã tạo nên một cái con người anh Hải như ngày hôm nay. Và để đạt được một hòa bình như thời điểm bây giờ thì là cả một cái tập thể, các thành viên trong đại gia đình của hòa bình. Thì tôi nghĩ cái yếu tố con người đấy rất là quan trọng. Đối với Hiếu thì cũng là một cái lứa tuổi cũng đã rất là trưởng thành, có một cái lợi thế được đào tạo rất là bài bản, đã có những kinh nghiệm thực tế tại Hòa Bình, và tôi nghĩ là có một sự ủng hộ của các bậc lãnh đạo ở trong hội đồng quản trị hoặc là trong ban điều hành cũ. Thì cái lợi thế ở đây tôi nghĩ nó sẽ là xuất phát điểm nó sẽ tốt hơn rất là nhiều so với cái thời điểm khi anh Hải phải khởi nghiệp từ hai bàn tay trắng. Thì tôi nghĩ là như anh Dũng, chị Bình vừa nói, đã có sẵn một cái thương hiệu, đã có sẵn cái thị phần, có sẵn những cái quan hệ đối tác bạn hàng, và tôi nghĩ là cái xuất phát điểm thì không thể thuận lợi hơn khi Hòa Bình hiện nay đang là công ty xây dựng hàng đầu của Việt Nam. Nhưng mà cái bất lợi tôi nhìn thấy cũng sẽ đến từ con người, mà cái đấy thì có lẽ là với một lãnh đạo mới cũng sẽ chịu rất là nhiều áp lực khi một cái kỳ vọng, tại vì mình phải làm cái gì đó nó phải tốt hơn, phải vĩ đại hơn nữa so với những cái bậc tiền nhiệm, thì là một sức ép vô cùng to lớn. Nhưng mà tôi nghĩ là cái lợi thế sẽ cân bằng với cả cái bất lợi ở chỗ nếu như Hiếu có cái sự khiêm tốn, có cái bù đắp cho cái sự thiếu kinh nghiệm của mình bằng cái việc là học hỏi, lắng nghe, và nhiều khi cũng phải rất là dũng cảm để đưa ra những cái ý tưởng mới và bảo vệ được những cái ý tưởng của mình, để có thể tạo ra những cái đột phá, tạo ra những trang sử mới. Như là Chủ tịch Hội đồng Quản trị đã nói, trang sử vàng thì là Việt Nam lung linh, nhưng mà trang sử mới thì là thế giới hòa bình, là những cái định hướng rất là khác. Và cái đó tôi nghĩ là có cái sự định hướng, có cái sự đặt ra một cái chiến lược rõ rồi, thì mình ở vai điều hành thì mình sẽ có những cái thuận lợi hơn khi mà thực hiện những cái mong ước, những cái định hướng đó. Thì còn những cái bất lợi thì tôi nghĩ là cũng sẽ dần qua thời gian thôi, vì mình là có tuổi trẻ, mình không có kinh nghiệm nhưng mình có sức khỏe, có nhiệt huyết thì mình sẽ bù lại tất cả những cái bất lợi kia. Tôi có ý kiến như vậy. Xin cảm ơn anh Trường. Tôi nghĩ lại cái lúc mà ba của tôi chuyển giao thế hệ cho tôi không có được như Hiếu ngày hôm nay đâu các anh chị, đúng không chị Vinh? Không có những cái lời khuyên, những cái lời đóng góp như thế này. Chị nghĩ là sau buổi hôm nay hoặc là sau cái quá trình sắp tới, em có thể xuất bản thành một quyển sách mới, gọi là làm sao để có thể chuyển giao thế hệ và tiếp nối trang sử vàng một cách thành công. Và tôi nhớ có một cái câu anh Hải viết trong cái bài nào là nếu ai biến được gió kia thành sức mạnh, người đó ắt hẳn sẽ thành công. Đó là bài Xuân và Gió Đông. Lát nữa chắc chắn là quý vị sẽ được thưởng thức. Thì tôi thấy ở đây là Hiếu có rất nhiều những sức mạnh bên cạnh, có thế mạnh, có gió, nhưng quan trọng là Hiếu sẽ cần phải biến nó thành sức mạnh của mình và tập thể như thế nào để mọi người cùng đi, vì không ai có thể lãnh đạo một mình. Đó mới được gọi là một cái bí kíp để mang hòa bình lên những tiếp tới những thập kỷ sắp tới. Chúng ta nghe từ khách mời rồi, bây giờ chúng ta hãy nghe tâm tư nguyện vọng từ trong nhà đi ạ. Tôi xin hỏi anh Hải, vì mọi người sẽ mong muốn hiểu hơn là tại sao lại là bây giờ. Và ở trong cái thời điểm mà nó rất là khủng hoảng như hiện tại thì anh kỳ vọng như thế nào về di sản mang tên hòa bình mà như hồi nãy anh có chia sẻ cho thế hệ mới ạ? Xin cảm ơn Khánh Linh nãy giờ đã dẫn dắt câu chuyện rất là hay. Và tôi cũng xin có đôi lời về người dẫn chuyện hôm nay. Thực ra tôi biết cô Khánh Linh từ khá lâu rồi, nhưng mà trong cái thời gian gần đây thì đã nghe Khánh Linh, và cũng có lần là tôi là người diễn giả trong một buổi dẫn chuyện của Khánh Linh, thì tôi cảm thấy Khánh Linh có cái khả năng khơi gợi để mà
chia sẻ những câu chuyện rất là sâu sắc đối với những khách mời. Cho đó mà, và sau khi tôi trao đổi thì Khánh Linh đã nhận lời, và tôi nhận ra Khánh Linh cũng đã chia sẻ là tại vì rất là quý Hòa Bình, quý Anh Hải, và muốn đóng góp gì đấy vì những cái gì Hòa Bình đang làm thì cũng là cái hoài bão, cái sứ mệnh của riêng cá nhân cô Linh và của Dan Carnegie. Xin một tràng pháo tay cho MC của chúng ta. Cảm ơn anh đã cho em là một phần có ý nghĩa trong cái ngày rất là quan trọng ngày hôm nay. Xin cảm ơn. Tại sao lại là thời điểm này? Thì thực ra có rất nhiều lý do. Nó có những điều kiện cần và đủ để mà chúng ta thực hiện một cái công việc. Thì trước tiên là cái sức ép về mặt quy định pháp luật. Thực ra đã 3 năm rồi là tôi phải kiêm nhiệm chức vụ này, và mỗi lần như thế đều phải thông qua đại hội cổ đông, vì quy định của nhà nước là nếu muốn kiêm nhiệm thì phải thông qua đại hội cổ đông, còn không thì phải tách 2 chức vụ chủ tịch hội đồng quản trị và tổng giám đốc là 2 người khác nhau chứ không được kiêm nhiệm. Đó là công ty quy định của nhà nước đối với công ty niêm yết, công ty đại chúng. Thì tôi thấy cả 30 mấy năm tôi làm ở vị trí này thì cái sự kết hợp giữa 2 vị trí đó áp lực rất lớn. Nhưng mà nó cũng có những cái mặt thuận lợi là chúng ta ra quyết định nó nhanh chóng hơn, dễ dàng hơn. Nhưng mà đúng là nếu một công ty đại chúng với quy mô lớn thì nên tách ra. Nhưng mà để chọn người giao việc thì cũng là một vấn đề. Đó là lý do thứ nhất, đó là điều kiện đòi hỏi phải thực hiện theo quy định của nhà nước. Nhưng mà cái quan trọng hơn là rất may mắn là đúng vào thời điểm đó thì Hòa Bình phải tái cấu trúc. Do một phần là đại dịch, tất cả các hoạt động của công ty phải được sắp xếp, được tổ chức lại, hệ thống lại để đối phó với đại dịch, cũng như là vượt qua cái khó khăn thử thách trước mắt và thực hiện một cái giai đoạn mới, giai đoạn phát triển mới của Hòa Bình. Vừa tái cấu trúc vừa thực hiện một cái mục tiêu chiến lược mới, đó là phát triển ra thị trường nước ngoài. Thì và cũng may mắn là đúng năm 2019, Hòa Bình đã trở thành công ty xây dựng có doanh thu lớn nhất, 18.800 tỷ. Công ty xây dựng có doanh thu lớn nhất. Thứ hai là uy tín nhất Việt Nam, là theo đánh giá của Vietnam Report. Và tôi cũng đã xây dựng một cái hệ thống quản lý, cũng như quan trọng là một cái nền tảng văn hóa doanh nghiệp. Nó khá là rõ ràng, khá là chi tiết để có thể chuyển giao cho thế hệ mới. Và tôi cảm thấy là mãn nguyện với cái sứ mệnh của mình là đưa Hòa Bình từ một cái văn phòng xây dựng nhỏ bé trở thành một công ty xây dựng hàng đầu ở trong nước. Có nghĩa là đã chinh phục được thị trường nội địa. Và cái giai đoạn sắp tới nó khó khăn hơn, thử thách hơn, nó đòi hỏi cái sức trẻ, đòi hỏi những cái kiến thức được trang bị bài bản hơn, đòi hỏi sự năng động hơn. Thì tôi nghĩ là vừa đúng lúc mà tôi nên chuyển giao. Và như vậy đây là một cái thời điểm mà tôi nghĩ là cái người nhận nhiệm vụ nhìn thấy rõ cái mục tiêu, cái sứ mệnh của mình là gì. Tôi cũng đã xác định rõ. Chúng ta đã chinh phục được thị trường nội địa
Và cái giai đoạn tiếp theo là phải chinh phục thị trường nước ngoài, thị trường quốc tế. Và cần một cái sức trẻ và chắc chắn là cái thế hệ đó phải có những cái phẩm chất đủ để tôi tin tưởng và giao. Túm lại là anh có niềm tin rất là vững chắc là quyết định này là đúng thời điểm, đúng không ạ? Mình nói thêm về câu chuyện di sản mang tên Hòa Bình đi ạ. Nãy anh nhắc đến Hòa Bình và tôi rất là nỗ lực, lần nào gặp anh Hải tôi cũng phải học thuộc lòng 7 giá trị cốt lõi của Hòa Bình, nhưng chưa lần nào mà tôi thuộc được hết. Và lần trước thì trong cái diễn đàn tái thiết kinh tế, anh Hải có chia sẻ là giá trị cốt lõi là di sản của Hòa Bình là bộ giá trị 7 sắc cầu vồng. Thì đây có phải là di sản mà thế hệ tiếp nối cần được gìn giữ không ạ? Và quan điểm thêm nữa là nói đến văn hóa là nói đến bền bỉ và chiều dài, phải có độ thấm, độ ngấm, độ cảm đủ. Thì anh đánh giá như thế nào về độ thấm, độ ngấm đó của thế hệ trẻ ạ? Tôi nhận thấy không phải riêng Hiếu mà hầu hết cán bộ công nhân viên Hòa Bình thì cũng ít nhiều đã ngấm cái văn hóa của Hòa Bình, ngấm vào máu thịt, khiến cho cái cách hành xử của anh em nó khác với cách hành xử của nhiều công ty khác. Đây là nhận xét của những đối tác, khách hàng cũng như bạn bè. Điều đó làm cho tôi rất là vui, cảm thấy rất là tự hào vì anh em Hòa Bình có được cái ý thức thực thi những cái gì mà lãnh đạo đưa ra. Đó là cái cách làm, cái cách ứng xử theo cái văn hóa Hòa Bình. Thì đó là 7 mà tôi đưa ra ở đây, nó khá là khó nhớ. Tại vì quá nhiều, có vẻ như là quá nhiều. 7 giá trị cốt lõi, rồi mỗi giá trị cốt lõi lại có 7 yếu tố cấu thành. Như vậy nó đến 49 điều cần phải ghi nhớ. Nhưng mà thực ra nếu mà không nhớ cũng vẫn được. Tại vì hiểu và thực thi là quan trọng hơn là ghi nhớ. Và tôi cảm thấy, tôi nhận xét ở Hiếu á, thì có thể nói là cái kết tinh của cái văn hóa Hòa Bình một cách tự nhiên. Có lẽ là cũng có một phần là do có cái gen và có truyền thống trong gia đình, có ông ở chung với ông bà nội, và cái cách dạy dỗ của ông bà dành cho tôi thì cũng tự như là dành cho Hiếu. Và tôi cũng phải có trách nhiệm phải truyền những cái lời dạy của ông bà cho thế hệ mai sau. Và Hiếu cũng đã ngấm cái truyền thống đấy. Và cái truyền thống đấy cũng trở thành cái truyền thống văn hóa của doanh nghiệp của Hòa Bình. Xin anh hãy chia sẻ một câu chuyện mà làm cho anh xúc động, anh tự hào nhất từ Hiếu, mà từ câu chuyện đó nó thể hiện rất là rõ nét cái giá trị văn hóa của Hòa Bình mà như này anh vừa chia sẻ. Trong 7 giá trị cốt lõi của Hòa Bình là ứng xử văn minh, hành xử chính trực, thực thi cam kết, tuân thủ kỷ luật, tích hợp tinh hoa, tích cực sáng tạo và chủ động hợp tác. Thì theo tôi, không thể thiếu một cái giá trị cốt lõi nào hết. Thiếu đi một màu thì không thể tạo nên một cái ánh sáng trắng được. Bởi thế, cái doanh nghiệp muốn có một văn hóa tốt đẹp phải hội đủ tất cả 7 sắc thái như thế. Theo quan điểm của tôi là thế. Thì ở trong 7 giá trị cốt lõi này, tôi nhận thấy ở Hiếu có nhiều cái vượt trội. Mà quan trọng nhất là hành xử chính trực.
ngay từ nhỏ, khi mà chưa đi nước ngoài còn bé thôi, rất là nhiều khách thường đến thì là người giúp việc đó, khi mà hỏi có bà ở nhà không thì hay nói là bà vắng, tại vì sợ bà phải tiếp khách mệt. Nhưng mà Hiếu nghe những người giúp việc nói như thế là nói không thể được. Tại sao lại nói dối như thế? Nói bà mệt thì bà cứ nói bà mệt. Tại sao lại nói là bà vắng nhà? Thì rất là nhiều câu chuyện tương tự như thế. Thì ngay từ nhỏ, cái tính thật thà nó đã có ở trong con người của Hiếu. Và cái sự khiêm tốn và cái sự quan tâm đối với mọi người chung quanh, tức là cái lòng nhân ái vị tha. Tôi nghĩ đó là một cái vượt trội của Hiếu. Hồi nhỏ tôi bố trí xe hơi để cho Hiếu đi học, nhưng mà Hiếu nhất định không chịu. Nói bà cứ cho con đi xe gắn máy, có xe ôm chở. Nói mình đi xe hơi trong khi bạn bè đi bộ, đi xe đạp, nó kỳ lắm. Thì không muốn là bạn tủi thân, vì mình lại khác biệt với bạn. Bữa nào mà mưa gió gì đó mà là không có xe gắn máy, không có xe ôm, mà bố trí xe hơi, thì nó yêu cầu tài xế là dừng ở xa cổng, không ai thấy, rồi nó đi bộ tới. Đó là cái cách hành xử mà tôi nghĩ là Hiếu. Rất là khiêm tốn, không bao giờ phải thể hiện cái cá nhân mình, đặt mình lên trên người khác. Rất là khiêm tốn và rất là quan tâm đến cái tâm lý, cái cảm xúc của người khác. Và cũng chính vì vậy mà Hiếu được rất nhiều anh em ở trong công ty yêu quý. Xin cảm ơn anh Hải ạ. Thì anh làm cho em nhớ lại những lời dạy của ba dành cho em. Nghĩa là trong chia sẻ cũng có một cái sự kỳ vọng, nhưng có một cái niềm tự hào và tình yêu thương vô bờ bến dành cho đứa con của mình. Nhưng không phải là dành cho con để con có thể tự trưởng thành và có thành công của con, mà là vì con đang đại diện cho một cái di sản, một cái tên tuổi quá lớn và đại diện cho quá nhiều những con người ở đây. Cho nên cái tình yêu thương này nó lại càng trở nên có ý nghĩa hơn rất là nhiều. Em xin phép anh Hải câu tiếp theo anh Hải chia sẻ ngắn giúp em, bởi vì em sẽ muốn tập trung cái phần sau cho Hiếu. Là vậy thì cái mục tiêu 2028 là Hòa Bình cần đạt được 20 tỷ đô. Em nghe em cũng bị hơi áp lực. Thực ra không phải hơi mà rất áp lực. Vậy thì với cái mục tiêu đó thì anh kỳ vọng thế hệ trẻ này cần làm điều gì để có khả năng đạt được cái mục tiêu bứt phá như vậy ạ? Năm 2008, doanh thu Hòa Bình chỉ có 30 triệu đô, chỉ có 693 tỷ. Thế thì có ai nghĩ là 2018 lên đến 18.300 tỷ hay không? Cái con số không phải chỉ có trong một thập kỷ, mà cả 3 thập kỷ với 6 chu kỳ, cứ 5 năm doanh thu Hòa Bình tăng 5 lần. Chính như vậy, vì vậy mới có Hòa Bình ngày hôm nay. Và thực ra với cái kế hoạch chiến lược mà tôi vạch ra, thì việc đạt được doanh thu 20 tỷ đô không phải là không tưởng. Hiện nay, một năm Hòa Bình cũng đã xây dựng vài triệu mét vuông nhà ở trong nước. Nếu tập trung vào một sản phẩm thôi là làm chung cư cao tầng thật là hoàn thiện, thì hiện nay ở các nước phát triển, 1 mét vuông bán ra thì phải 4-5 ngàn đô, mà xây dựng thì khoảng 1.500 đến 2.000. Còn ở Việt Nam thì chưa tới 500 đô. Chưa tới 500 đô. Trong khi giá đất thì ở nước ngoài còn rẻ hơn ở Việt Nam. Rất là nhiều nơi rẻ hơn.
Và nếu như vậy thì chỉ cần có 4 triệu mét vuông thôi. Mà nếu là đầu tư 1 mét vuông 5.000 đô thì đã được 20 tỷ đô rồi. Thế thì chúng ta tập trung một sản phẩm làm thật xuất sắc, thì trong vòng 10 năm chúng ta có thể cung cấp những cái sản phẩm xuất sắc cho những cái nước mà có nhu cầu nhà ở chung cư cao tầng. Mà hiện nay cái nhu cầu đó không phải nhỏ. Có những nước là một năm nhập cư vài trăm ngàn người, và nhu cầu xây dựng nhà ở cho những người nhập cư rất lớn. Nghĩa là em thấy cái mục tiêu đó hoàn toàn là khả thi, đúng không ạ? Vậy anh kỳ vọng được điều gì nhất từ Hiếu để có thể đạt được cái mục tiêu đó ạ? Tôi nghĩ với cái quyết tâm chinh phục những đỉnh cao mới, cái khát khao chinh phục, và đồng thời Hiếu cũng cần phải biết làm kinh tế song song với làm văn hóa. Văn hóa ở đây là lan tỏa cái văn hóa yêu chuộng hòa bình, cái tinh thần hòa bình trong kinh doanh, cũng như cái tinh thần xây dựng một cái nền hòa bình chung cho thế giới. Mà hiện nay tôi cũng nói thêm là tôi bàn giao cái chức vụ điều hành này cho Hiếu. Thực ra đó là một cái sự hy sinh đứa con của mình cho cái sự nghiệp chung, vì nó sẽ phải chịu những cái áp lực cũng rất là căng thẳng như tôi đã trải qua, và cả gia đình, cả vợ con cũng phải chia sẻ. Đó là sự hy sinh chứ không phải là quyền lợi, mà một cái sự cống hiến. Và cống hiến ở đây là vừa đóng góp cho sự phát triển kinh tế của quốc gia, vừa đóng góp cho hòa bình của thế giới. Có thực mới vực được đạo. Chúng ta phải làm kinh tế thật giỏi, rồi chúng ta sẽ đóng góp được một cái giá trị cao hơn, đó là đóng góp cho hòa bình thế giới. Mà cái hòa bình thế giới này, anh em đừng có nghĩ là quá xa, và không phải là cái việc của mình, không phải là việc của Việt Nam. Đó là việc của những ông lớn, việc của những nhà chính trị, những nhà ngoại giao. Không phải thế. Thực ra Việt Nam chúng ta đang ở một cái vị trí đối đầu giữa hai thế lực lớn nhất là ở Biển Đông này. Rất là nhiều nguy cơ xảy ra chiến tranh. Thứ hai, Việt Nam là nước duy nhất trên thế giới đã trải qua một cuộc chiến tranh đẫm máu nhất, đau thương mất mát nhiều nhất trong 3/4 thế kỷ vừa qua. Không có một nước nào như Việt Nam chúng ta. Việt Nam lại là thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Như vậy, Việt Nam phải làm gì? Việt Nam phải nói lên tiếng nói của hòa bình. Đó là vì chúng ta là dân tộc duy nhất trải qua đau thương mất mát của chiến tranh, nhận thức rõ ràng nhất, sâu sắc nhất cái giá trị của hòa bình. Chúng ta có động cơ, động lực vì là một cái nơi mà có thể xảy ra chiến tranh, nguy cơ xảy ra chiến tranh. Chúng ta có trách nhiệm, có nghĩa vụ và có quyền nói lên tiếng nói của hòa bình. Và ở Việt Nam thì tập đoàn chúng ta lại mang tên hòa bình. Vì vậy và tôi ấp ủ một cái hoài bão là phải đưa ra một giải pháp, đưa ra một sáng kiến và tập hợp trí tuệ của Việt Nam để nói không với chiến tranh và có giải pháp để xóa đi chiến tranh, có giải pháp để xây dựng một mô hình của xã hội loài người mà không có chiến tranh. Đấy là cái mà tôi mong ước. Cảm ơn anh Hải ạ. Tôi rất thích cái câu là người lãnh đạo đích thực khi người ta ra quyết định hoặc là lập một cái kế hoạch gì đó không phải cho thế hệ hiện tại
mà sẽ cần phải cho những thế hệ sắp tới của tương lai và nhiều, chứ không phải một thế hệ tiếp nối. Thì tầm nhìn này của anh Hải theo tôi không phải chỉ là áp lực của Hiếu hoặc là ban quản trị hiện tại của Hòa Bình, mà còn là nó là một cái áp lực tích cực dành cho tất cả những người Việt Nam, là khi mà chúng ta phát triển kinh tế nhưng chúng ta cũng có thể kết bạn được 5 châu và tạo ra được một nền kinh tế mang tính hòa bình. Xin chuyển câu chuyện về nhân vật chính của ngày hôm nay đi, đại diện cho cái áp lực. Có vẻ nãy giờ chị thấy mặt của Hiếu cũng hơi căng thẳng chút, đúng không? Nhiều áp lực ha. Có một vài những người thuộc thế hệ F2 á, họ nói là nếu như được lựa chọn là khởi nghiệp hay kế thừa thì chắc sẽ thích là khởi nghiệp hơn, là bởi vì khi đó được cầm cái tạ mà nó vừa sức vừa tay. Chứ còn kế thừa thì là gì? Là tự nhiên cái tạ nó rơi vào người, bắt buộc phải nâng thôi, mà không biết bằng cách thức nào vẫn phải nâng và vẫn phải chịu, và là một sự hy sinh giống như là anh Hải vừa chia sẻ. Thì đối với Hiếu đang xem việc này có phải là một áp lực không? Và nó đang tạo ra cho Hiếu những cái sự trăn trở như thế nào? Em rất là cảm ơn câu hỏi của chị Khánh Linh, cũng như là cảm ơn lời khuyên của anh Trường, anh Dũng, chị Vinh, lại là sếp Hải cũng nhắn nhủ rất là nhiều điều. Thì thực sự là đối với Hiếu, cái vị trí này nó có rất là nhiều áp lực. Nhưng mà nó áp lực hay không là nó do cách mình nhìn vấn đề thôi. Thật sự mình đang ở trong một cái vị trí rất là thuận lợi để phát triển, và ở trong một cái vị trí mà rất nhiều người họ muốn có mà không có được. Thì mình phải nhận biết được cái sự may mắn của mình đã. Có nhiều người họ chiến đấu, họ xả mình, nhưng mà họ cũng không có được như thế này. Họ bán nhà, bán cửa, hoặc là họ đầu tư, hoặc là họ làm rất nhiều thứ để họ vươn lên. Nhưng mà may mắn là mình sinh ra trong một cái gia đình rất là có thuận lợi, rất là nhiều thuận lợi. Mình không có quyền để mà mình phàn nàn. Mình không có cái quyền đó. Mà cái cơ hội của mình nó đến, mình phải biết nắm bắt. Mà mình phải biết cách vận dụng nó một cách tốt nhất. Và mình phải nhận biết được là trách nhiệm của mình là bao nhiêu con người, trách nhiệm của mình là bao nhiêu cái hoài bão, cái lý tưởng mà người sáng lập, người chủ tịch cũng như người cha của mình đã đặt vào trong 33 năm gây dựng một cái sự nghiệp như vậy. Nếu như mà mình không nhận biết được đó, thì mình không có giữ được. Trước tiên là mình phải nhận thức trước. Thì đối với em, nó trả lời câu hỏi của chị Khánh Linh là em không có cảm thấy áp lực gì cả. Quá tốt ạ. Có một sự lạc quan, tích cực và một cái niềm tin đi về phía trước như vậy. Đây là điều mà chúng ta cần ở giới trẻ, sức trẻ đấy ạ. Nhưng chắc chắn là Hiếu sẽ cần phải có một cái kế hoạch rất là cụ thể, đúng không? Vì mình không phải chỉ dựa vào niềm tin mà chúng ta sống, mà chúng ta đưa doanh nghiệp của chúng ta đi về phía trước được. Vậy thì theo Hiếu, công thức thành công trong vòng trước mắt là 5 năm tới đi, của em sẽ là gì để có thể gìn giữ được di sản và chinh phục những khát vọng mới? Thực sự là cái ý của anh Trường về con người, ý của anh Dũng về cải tiến, về của chị Vinh về cái tư duy, làm sao chúng ta kết hợp được cái kinh nghiệm của người đi trước và cái sự nhiệt huyết, nghị lực, cái sức trẻ của người đi sau. Thì đối với Hiếu á, thực sự là cái giá trị mà hòa bình, tất nhiên là phải kết hợp tất cả 3 giá trị lại. Nhưng mà cái mà Hiếu thấy hòa bình có một cái giá trị rất là lớn là hòa bình là được thành lập 33 năm và có những cái nhân sự đã gắn bó với hòa bình rất lâu rồi, hơn 25 năm, hoặc là từ cổ chí kim, từ đầu cũng có. Và những cái nhân sự này là những nhân sự mà đã gọi là gắn bó với hòa bình qua tất cả những thăng trầm. Lúc rất khó họ cũng ở đó, mà lúc vinh quang họ cũng ở đó. Và những người này có những cái giá trị rất là đặc biệt đối với hòa bình.
Đối với Hiếu á, thì cái cách mà Hiếu muốn điều hành công ty á, là Hiếu không muốn ra quyết định rồi chỉ hướng đi, nhưng mà Hiếu muốn ra quyết định bằng cách đặt câu hỏi. Hiếu muốn đưa đúng những con người đó, đúng những con người mà có tâm huyết với công ty, có năng lực, những người đã đóng góp rất nhiều với công ty, lên một chiếc thuyền. Xong rồi Hiếu sẽ hỏi là mọi người muốn đi đâu, mọi người muốn như thế nào, chúng ta làm như thế nào để đạt được cái lý tưởng, những cái hoài bão, những khát vọng mà chúng ta đặt ra một cách hiệu quả nhất. Chị Linh cũng có chia sẻ với em về cái bài nghiên cứu của Dale Carnegie về cái C-Suite Symphony, có nghĩa là dàn giao hưởng của ban tổng đốc. Những công ty mà thành công á, thì họ thường có một ban tổng giám đốc trực tiếp điều hành công ty rất là ăn ý. Và họ cởi mở, họ trao đổi với nhau, họ tìm ra giải pháp, rồi họ chia sẻ thông tin. Thì đối với Hiếu thì cái đó là cái cách mà Hiếu muốn công ty hướng tới. Hiếu muốn công ty sẽ điều hành như vậy. Và theo Hiếu là tất nhiên nó có nhiều yếu tố khác, nhưng mà cái lý tưởng của mình và cái lý thuyết của mình nó sẽ như thế. Em cảm ơn chị. Cảm ơn cam kết của Tân Tổng Giám đốc. Tôi có một buổi sáng ngồi ăn sáng với Hiếu các anh chị, và tôi về tôi cứ nhớ mãi cái hình ảnh Hiếu chia sẻ, đó là em muốn làm một cái glue, nghĩa là một chất keo kết dính mọi người lại với nhau, và đặc biệt phải khởi đầu bằng ban lãnh đạo cấp cao. Vì đó là nơi đại diện được cho hoài bão, cho lý tưởng, và là nơi có thể sống vì dân, do dân vì dân được một cách tốt nhất. Và tôi dĩ nhiên khi làm việc với con người, chúng ta có rất nhiều những mâu thuẫn và những thách thức, và đây chắc chắn sẽ là một thách thức mà tôi có một niềm tin là với sự khiêm tốn lắng nghe và muốn trở thành một phần không phải ra trước để đại diện, mà một phần đằng sau gắn kết mọi người lại với nhau. Tôi tin là sẽ có một cái sự đồng lòng cùng với Hiếu, cùng với Chủ tịch đi về phía trước. Xin cảm ơn Hiếu. Thưa các anh chị, tôi rất là xúc động khi mà nghe anh Hải có một lần chia sẻ về cái giải hòa bình, đạt giải Futsal cúp thế giới của Standard Charter vào năm 2014 ở sân vận động Anfield của Liverpool, Anh. Và tôi thấy đó là khát khao, ý chí và đại diện cho sức mạnh tiềm ẩn và nội lực của con người Việt Nam. Khi chúng ta có tình yêu, chúng ta có khát vọng để vươn lên. Tôi cũng thích cái câu chuyện của những Thế vận hội Olympics. Khi mà ở nơi đó, những con người ta đến, người ta nỗ lực hết sức để được ghi tên vào, để đại diện cho quốc gia, để có thể thể hiện được, để có thể tạo ra những kỳ tích mà từ trước không bao giờ ai biết được. Ví dụ như là tia chớp đen Usain Bolt là lần đầu tiên giúp cho mọi người biết đến quốc gia của họ, Jamaica, với một cái kỷ lục là 9 giây 58% của giây. Hay là những con người ta tập luyện ngày đêm với trong những cái điều kiện vô cùng là khắc nghiệt. Ví dụ như anh Hoàng Xuân Vinh của mình đạt giải huy chương vàng bắn súng tại Rio 2016 là đã phải luyện tập 1 năm liên tục 3 tiếng một ngày, chỉ đứng ngắm một thế duy nhất để có thể chính xác đến mức tối đa được khi chúng ta lên sàn đấu. Và cũng có những câu chuyện đổ nước mắt, đổ máu, hy sinh vì có khả năng gặp chấn thương mà không thể lấy lại được phong độ hoặc không thể thi đấu được ở lần tiếp theo. Tôi nhìn thấy ở Hòa Bình sẽ là những câu chuyện của những Thế vận hội, chứ không chỉ là một futsal của một năm. Ở nơi đó là chúng ta sẽ cùng với nhau có ý chí, có khát vọng, cùng đồng lòng để tạo ra được những cái kỳ tích đại diện cho hòa bình và kỳ tích đại diện cho Việt Nam. Và ngay cả khi chúng ta có thất bại, và chắc chắn sẽ có trên con đường chông gai sắp tới, chúng ta hãy cứ vẫn tiếp tục đồng hành, nắm tay và đi về phía trước để đảm bảo được việc gìn giữ được di sản và có thể chinh phục được những khát vọng mới. Chúng tôi, những người ngồi trên này, hy vọng là thời gian vừa rồi cũng cho các quý vị ở đây có được những ý tưởng thú vị, những ý tưởng hay, không chỉ là nghe và hiểu về hòa bình, mà sẽ có thể có được để áp dụng về cho doanh nghiệp của mình, để chúng ta có thể tạo nên những trang sử mới cho Việt Nam, chứ không phải của chỉ hòa bình. Xin cảm ơn các anh chị rất nhiều.
Vâng, thưa quý vị, chúng ta đã có một cuộc trò chuyện hết sức chân tình giữa Hòa Bình cùng với những người bạn. Và chắc là xin mời anh Hải. Anh Hải có nhớ là mình sẽ tặng mọi người một bài hát gì không? Và đặc biệt là cho Tân tổng giám đốc của chúng ta. Và thưa quý vị, tiếp theo chương trình thì anh Lê Viết Hải, chủ tịch của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình, sẽ gửi tặng cho Tân tổng giám đốc và tất cả quý vị ở đây một bài hát được mang tên Trang Sử Vàng. Tin yêu kỳ vọng trao con đó, như chim vỗ cánh vút trời cao, như diều lượn bay ngược trong gió, làm đấng anh hào tỏa ánh sao. Đức lớn trí cao nào đời tuổi, văn minh đất Việt trang sử vàng. Kiên gan bền chi cùng đi tới, thịnh vượng năm châu hòa bình vang. Tin yêu kỳ vọng trao con đó, như chim vỗ cánh vút trời cao, như diều lượn bay ngược trong gió, làm đấng anh hào tỏa ánh sao. Đức lớn trí cao nào đời tuổi, văn minh đất Việt trang sử vàng. Kiên gan bền chi cùng đi tới, thịnh vượng năm châu hòa bình vang. Trang sử vàng người người tươi xinh, trang sử mới hòa bình quang vinh. Trang sử vàng Việt Nam lung linh, trang sử mới thế giới hòa bình. Trang sử vàng người người tươi xinh, trang sử mới hòa bình quang vinh. Trang sử vàng Việt Nam lung linh, trang sử mới thế giới hòa bình. Trang sử vàng Việt Nam lung linh, trang sử mới thế giới hòa bình. Trang sử vàng Việt Nam lung linh, trang sử mới thế giới hòa bình. Trang sử mới thế giới hòa bình. Trang sử mới thế giới hòa bình. Dạ, xin được cảm ơn Chủ tịch Lê Viết Hải với một bài hát mà Thành Giang nghĩ rằng nó rất ý nghĩa trong chương trình ngày hôm nay, đúng không quý vị? Dạ, xin cảm ơn anh ạ. Và thưa quý vị, có lẽ với những quý vị nào, những người bạn hữu nào mà quý vị đã biết anh Hải từ lâu thì quý vị cũng biết là anh Hải rất là thích sáng tác. Và Thanh Giang cũng xin phép được chia sẻ thêm một điều nữa là tất cả những ca khúc, những nhạc phẩm mà quý vị được xem trong chương trình ngày hôm nay từ đầu cho đến cuối chương trình đều là những ca khúc do anh Hải sáng tác, thưa quý vị. Và một lần nữa chúng ta có thể cho một tràng thật lớn vì điều này được không ạ?
Thưa quý vị, và cũng nói về câu chuyện của anh Hải thích sáng tác, thì trong một chuyến bay từ Việt Nam sang Nhật Bản để học về việc quản lý dự án, thì Chủ tịch Lê Viết Hải cũng đã có ngẫu hứng sáng tác một bài hát mang tên Cánh diều ngược gió, với ý nghĩa là gian nan, thử thách chính là động lực, là cơ hội để chúng ta phát triển và trưởng thành. Thì ngay bây giờ, Thanh Nhàn xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng hướng mắt về màn hình để cùng đến với tiết mục này ngay sau đây. 33 năm qua, với biết bao thăng trầm, bao thử thách cam go, hình ảnh cánh diều phải vượt qua những cơn gió ngược để vươn cao đã luôn tạo cảm hứng cho chúng ta trước khó khăn thử thách. Đó cũng chính là tinh thần vượt khó của con người hòa bình, luôn sẵn sàng đương đầu với khó khăn thử thách, biết biến những trở lực thành động lực, biết tìm kiếm cơ hội trong thử thách. Và với tinh thần đó, cứ sau mỗi khó khăn thử thách, hòa bình lại phát triển mạnh mẽ hơn. Tuy có năm tăng trưởng nhanh, có năm tăng trưởng chậm, nhưng thật là diệu kỳ khi chúng ta đã duy trì tốc độ tăng trưởng đều đặn 5 năm tăng 5 lần trong suốt 3 thập kỷ với 6 chu kỳ. Bình quân tốc độ tăng trưởng ngành xây dựng Việt Nam là 10% một năm, trong khi hòa bình là gần 40% một năm. Để có hòa bình ngày hôm nay, bên cạnh sự nỗ lực vượt bậc của cá nhân tôi, không thể thiếu sự đồng hành trên từng cây số của tất cả các thành viên hòa bình, cũng như của các khách hàng, đối tác và bạn hữu. Tôi vô cùng cảm kích về sự tận tụy phục vụ cho công ty của các cộng sự thân cận, cũng như của rất nhiều thành viên trên cả nước, mà dù rất cố gắng, tôi không thể nhớ hết họ tên. Tôi trân trọng ghi nhận những nghĩa cử của những khách hàng, đối tác, bè bạn đã kề vai sát cánh với hòa bình trong những lúc gian khó, hiểm nguy nhất. Đặc biệt là những người bạn đồng hành thân thiết đã hết lòng giúp đỡ cho tôi và hòa bình từ những ngày đầu tiên khi còn rất bé nhỏ. Tôi chân thành cảm ơn sự giúp đỡ, hợp tác, ủng hộ, khích lệ, động viên, chia sẻ rất chân thành và nhiệt tình, hiệu quả của tất cả thành viên hòa bình, khách hàng, đối tác và bạn hữu, để tôi có được sự nghiệp của mình ngày hôm nay, cũng như hòa bình đạt được những thành tựu vượt bậc trong 33 năm qua. Tôi rất mong những ân nghĩa đó được thế hệ mới trân quý, tiếp tục gìn giữ, vun đắp với lòng tri ân sâu sắc. Bên cạnh tinh thần vượt khó, chúng ta còn cần biết phát huy truyền thống đoàn kết. Chúng ta cần biết hợp lực với nhau và với những người bạn đồng hành đi về cùng một hướng, hỗ trợ, động viên nhau, tạo nên một sức mạnh vô song. Nhất định chúng ta sẽ biến trở lực thành động lực, biến thử thách thành cơ hội để phát triển và cùng nhau lớn mạnh hơn. Ngành xây dựng trong nước 2 năm 2018-2019 rơi vào tình trạng rất khó khăn do nhiều dự án bị tạm ngưng hoặc không thể khởi công. Năm 2020 lại bị đại dịch Covid-19 hoành hành, càng khiến khó khăn thêm chồng chất. Nhiệm vụ của thế hệ lãnh đạo mới vô cùng nặng nề, những khó khăn thử thách quả thật là to lớn. Song với tinh thần cánh diều ngược gió, tôi tin thế hệ mới nhất định sẽ vượt qua thử thách đó. Dịch bệnh Covid-19 khiến cả thế giới phải chùng lại, nhưng không thể khiến các thành viên hòa bình chùn bước tiến về phía trước. Chúng ta đã nhìn thấy những cơ hội. Đừng chờ đợi đến khi dịch bệnh qua đi, chúng ta mới bắt đầu hành động để chuẩn bị cho những cơ hội đó, mà hãy hành động ngay vào lúc này. Hành động một cách khẩn trương và quyết liệt hơn bao giờ hết. Trong khi thế giới còn đang hoang mang,
chưa xác định được hướng đi, chúng ta đã nhìn rõ con đường của mình. Hãy mạnh dạn bước tới. Chúng ta nhất định sẽ bứt phá và vượt lên hàng đầu tại khúc quanh lịch sử này của nhân loại. Hỡi ông bạn đồng hành, đường càng nhiều gian khó, càng thêm gắng vượt qua, càng thêm nhanh bước trưởng thành. Kia cánh diều ngược gió, đừng bay giữa trời xanh. Gió ngược kia càng mạnh, cánh diều bay vút lên càng nhanh. Hỡi ông bạn đồng hành, trời càng làm giông bão, càng nhanh bước vượt mau, càng thêm cao nỗi tự hào. Như cánh diều ngược gió, đừng bay giữa trời cao. Gió ngược kia càng bão, cánh diều bay vút lên càng cao. Gió ngược kia càng bão, cánh diều bay vút lên càng cao. Ông bạn đồng hành, đường càng nhiều gian khó, càng thêm gắng vượt qua, càng thêm nhanh bước trưởng thành. Kia cánh diều ngược gió, đừng bay giữa trời xanh. Gió ngược kia càng mạnh, cánh diều bay vút lên càng nhanh. Hỡi ông bạn đồng hành, trời càng làm giông bão, càng nhanh bước vượt mau, càng thêm cao nỗi tự hào. Như cánh diều ngược gió, đừng bay giữa trời cao. Gió ngược kia càng bão, cánh diều bay vút lên càng cao. Cao ia càng cao, cao ia càng cao, cao ia càng cao, cao ia càng cao. Có những người đứng phía sau nhưng đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc làm nên sự nghiệp vẻ vang của người đàn ông. Đó là những người vợ ngày đêm quán xuyến việc nhà, chăm nom phụng dưỡng cha mẹ già, nuôi nấng dạy dỗ bầy con trẻ. Đó là người bạn đời thủy chung
hàng ngày nâng khăn sửa túi, tâm tình chia sẻ với người đàn ông về mọi vấn đề trong cuộc sống, khích lệ, động viên người chồng khi gặp khó khăn, an ủi, vỗ về, chăm sóc khi có hoạn nạn. Đó là những người phụ nữ luôn sẵn sàng hy sinh, luôn đem hết tình yêu dành cho tổ ấm gia đình, nỗ lực củng cố hậu phương vững chắc để người chồng an tâm chiến đấu nơi tiền tuyến. Những công trường xa nhiều gian khổ, những bài toán khó nơi thương trường. Quả thật trong sự thành công của người đàn ông luôn có bóng dáng của một đóa hồng. Ngược lại, người chồng dù bận trăm công ngàn việc, không được phép quên chăm sóc cho gia đình, cần biết trân quý mối quan hệ vợ chồng, bởi tình chồng nghĩa vợ là rất sâu nặng. Người đàn ông cần nuôi dưỡng tình yêu thương, quan tâm chăm sóc cho người bạn đời, biết sắp xếp thời gian công tác hợp lý để làm tròn nghĩa vụ, trách nhiệm của mình trong việc gìn giữ hạnh phúc gia đình, cùng với người vợ củng cố hậu phương. Ca khúc Xin Đừng Hờn Ghen ngợi ca vẻ đẹp của người phụ nữ, tôn vinh vai trò của người vợ, một vai trò không ai có thể thay thế được. Vợ là người phụ nữ đáng được trân quý nhất. Không người đẹp nào có thể so sánh được với người vợ trong mắt người chồng, bởi vì đó là một nửa của mình. Người đã hiểu mình sâu sắc, đã tự nguyện làm người bạn đời với mình từ thuở thanh xuân, đã có thời gian dài cùng chung lưng đấu cật, cùng chia ngọt sẻ bùi để có thành công trong sự nghiệp và hạnh phúc trong gia đình. Ca khúc này như một lời cảm ơn của những người đàn ông hòa bình, từ tiền tuyến gửi về hậu phương, với lòng mong mỏi có được sự chia sẻ, cảm thông của những người vợ, và cũng là lời nhắn nhủ đến những con người hòa bình cần biết trân quý tình nghĩa vợ chồng và gìn giữ hạnh phúc gia đình trong mọi hoàn cảnh. Người là cả mùa xuân, xin đừng ghen với một cánh én. Người là cả hạ xanh, xin đừng ghen với một cánh sen. Người là cả mùa thu, xin đừng ghen với giọt mưa ngâu. Người là cả mùa đông, xin đừng ghen bông tuyết tan mau. Người là cả rừng sâu, xin đừng ghen với một chiếc lá. Người là cả trời cao, xin đừng ghen với một vì sao. Người là cả đại dương, xin đừng ghen với một giọt nước. Người chiếm trọn hồn tôi, sao còn ghen với người xa xôi. Bờ môi tươi như hoa mừng xuân đến, lời ru buồn như lá kia thu đi. Làn mi tô thêm xanh khung trời hạ, lời ca thơ ống ngắm cả trời đông. Nhịp chân xôn xao như rừng thanh
dù nghiêng ngã không trời, lệ rơi như mưa tuôn trên biển rộng, làm muôn con sóng sao động hồn tôi. Người là cả rừng sâu, xin đừng ghen với một chiếc lá. Người là cả trời cao, xin đừng ghen với một vì sao. Người là cả đại dương, xin đừng ghen với một giọt nước. Người chiếm trọn hồn tôi, sao còn ghen với người xa xôi. Bờ môi tươi như hoa mừng xuân đến, lời ru buồn như lá tiêu thu đi. Làn mi tô thêm xanh khung trời hạ, lời ca hờ nóng ấm cả trời đất. Nhịp chân xôn xao như rừng tay lá, bờ vai lời ru nghiêng ngã khung trời, lệ rơi như mưa tuôn trên biển rộng, làm muôn con sóng sao động hồn tôi. Lệ rơi như mưa tuôn trên biển rộng, làm muôn con sóng sao động hồn tôi. Vâng, thưa quý vị, và chúng ta vừa thưởng thức bài hát Xin Đừng Hờn Ghen, sáng tác của Chủ tịch Lê Viết Hải và được thể hiện bởi Tân Tổng Giám đốc Lê Viết Hiếu cùng với ca sĩ Thảo Nhi. Và thưa quý vị thân mến, còn bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng tiếp tục hướng mắt về màn hình để cùng theo dõi tiết mục tiếp theo là gì quý vị nha. Với nỗ lực phấn đấu, tinh thần cầu tiến, không ngừng tìm tòi, học hỏi, khám phá và dám nghĩ, dám làm, chúng ta đã tích lũy được thật nhiều kiến thức và kinh nghiệm qua việc mạnh dạn nhận thầu những công trình quy mô lớn, yêu cầu kỹ mỹ thuật cao, mà tại thời điểm dự thầu chúng ta chưa hẳn đã dày dạn kinh nghiệm. Nhờ tinh thần dũng cảm, dám nghĩ dám làm đó, Hòa Bình đã tích hợp tinh hoa của những nền công nghiệp xây dựng tiến bộ nhất đến từ các châu lục thông qua những nhà thầu, nhà tư vấn thiết kế, nhà quản lý dự án quốc tế hàng đầu trên thế giới tại thị trường trong nước. Hòa Bình đã phát triển nhanh chóng từ thành phố Hồ Chí Minh ra nhiều tỉnh thành khác, kể cả các hải đảo xa xôi. Hòa Bình đã tăng trưởng rất nhanh nhờ khai thác thị phần của nhà thầu ngoại. Qua đó đã đóng góp rất hiệu quả cho quốc gia khi giảm đáng kể suất đầu tư, nâng cao tính cạnh tranh chung của cả nền kinh tế. Hàng trăm giải thưởng cao quý đã công nhận sự xuất sắc và khẳng định những cống hiến của Hòa Bình cho đất nước và đã được cộng đồng ủng hộ, tiếp sức để Hòa Bình càng lớn mạnh hơn với một tốc độ tăng trưởng thật khó tin. Cứ mỗi 5 năm, doanh thu tăng 5 lần. Nay, thị trường trong nước đã trở nên quá chật chội khi tốc độ phát triển chỉ tương đương 25% tốc độ phát triển của Hòa Bình. Trong khi đó, thị phần của nhà thầu nước ngoài đã bị thu hẹp đi nhiều, không còn đáng kể để chúng ta khai thác.
Cơ hội để chúng ta học hỏi và khám phá cũng không còn nhiều, do hầu hết những nhà thầu nước ngoài đã rời bỏ thị trường Việt Nam. Vì cả hai lý do này khiến cho nhu cầu hòa bình như một loài cá voi phải ra biển lớn trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Chỉ có ra biển lớn mới đủ thực phẩm nuôi sống con cá voi. Đối với chúng ta, đó là kiến thức và kinh nghiệm. Và có một đại dương mênh mông để cá voi vẫy vùng. Đối với chúng ta, đó là thị trường quốc tế rộng lớn. Loài cá voi sẽ chết tức tưởi trong ao hồ nếu không kịp thời tìm đường ra biển lớn. Sau đại dịch Covid-19, cũng như Việt Nam, nhiều quốc gia sẽ lấy ngành xây dựng để kích thích khôi phục kinh tế. Đồng thời, khuynh hướng hạn chế sử dụng dịch vụ và hàng hóa của Trung Quốc sẽ tăng lên, bao gồm cả dịch vụ xây dựng tổng hợp. Trong khi đó, ngành xây dựng không phải là ngành hấp dẫn đối với giới trẻ ở các nước phát triển, nên nguồn nhân lực đã không đủ đáp ứng cho nhu cầu thị trường ở nhiều quốc gia. Tình trạng đó thì ngược lại đối với Việt Nam chúng ta. Nguồn nhân lực trong ngành xây dựng rất dồi dào. Cơ hội sắp tới cho Việt Nam là thay thế một phần nhà thầu Trung Quốc ở thị trường nước ngoài. Một cơ hội rất quý báu để hòa bình cũng như công nghiệp xây dựng Việt Nam có thể đóng góp cho sự phát triển và bứt phá của quốc gia, từ một nước nhược tiểu trở thành một cường quốc trong thập kỷ tới, một thập kỷ quý như vàng đối với Việt Nam. Hành trang gì chúng ta cần chuẩn bị ngay bây giờ để đi ra biển lớn? Thập kỷ vàng trang sử mới là một trong những cẩm nang quý báu mà các thành viên hòa bình cần phải đọc. Trong cuốn sách này, tôi đã trình bày khá đầy đủ từ hiện trạng, triển vọng, thử thách và nhiệm vụ chiến lược của công nghiệp xây dựng Việt Nam nói chung và của riêng Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình. Song song với việc duy trì, củng cố thị phần trong nước, Hòa Bình cần chuẩn bị thật tốt hành trang để phát triển thị trường nước ngoài, bao gồm thu thập thông tin, dữ liệu, đào tạo nguồn nhân lực, chuẩn bị nguồn tài chính, thiết lập hệ thống quản lý, xây dựng hệ sinh thái với nhiều đối tác, nhiều mối quan hệ cả trong và ngoài nước. Đối với mỗi thành viên, dù có kế hoạch làm việc trong nước hay nước ngoài, đều cần có sự sẵn sàng công tác trong môi trường nước ngoài với chuẩn mực quốc tế, cần tích cực tham gia các chương trình đào tạo, huấn luyện, xây dựng hệ thống quản lý nhằm chinh phục thị trường quốc tế của tập đoàn. Quyết tâm vượt sóng ra biển rộng, dũng cảm đi đầu đón gió đông, ai biến gió kia thành sức mạnh, mai này nhất định sẽ thành công. Trắng sao thách thức là bao ai tính được, khó khăn có thúng nào mà đau, quyết tâm vượt sóng xa biển rộng, dũng cảm đi đầu đón gió đông. Ai biết gió kia thành sức mạnh, mai này nhất định sẽ thành công. Xuân về tưng bừng tiệc mừng công, kỳ tích đón chào hoài trắng sao, thách thức là bao ai tính được,
mà đông. Quyết tâm vượt sóng xa biển rộng, dũng cảm đi đâu đón gió đông. Ai biết gió kia thành sức mạnh, mai này nhất định sẽ thành công. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Sóng nổi lên chập trùng và gió nổi lên ngập ngùng, cùng đi vào nơi gian khó có giá trị và có muôn trùng. Xuân về sum họp thật là đông, kỳ đức chúc mừng hoài trăng sao. Ý chí là bao ai tính được, khát vọng có thúng nào mà đông. Quyết tâm vượt sóng xa biển rộng, dũng cảm đi đâu đón gió đông. Ai biết gió kia thành sức mạnh, mai này nhất định sẽ thành công. Xuân về tưng bừng tiệc mừng công, kỳ tích đón chào hoài trăng sao. Thách thức là bao ai tính được, khó khăn có thúng nào mà đông. Quyết tâm vượt sóng xa biển rộng, dũng cảm đi đâu đón gió đông. Ai biết gió kia thành sức mạnh, mai này nhất định sẽ thành công. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Sóng nổi lên chập trùng và gió nổi lên ngập ngùng, cùng đi vào nơi gian khó có giá trị và có muôn trùng. Xuân về sum họp thật là đông, kỳ đức chúc mừng hoài trăng sao. Ý chí là bao ai tính được, khát vọng có thúng nào mà đông. Quyết tâm vượt sóng xa biển rộng, dũng cảm đi đâu đón gió đông. Ta biết gió kia thành sức mạnh, mai này nhất định sẽ thành công. Hòa bình chinh phục đỉnh cao. Xin được cảm ơn ca sĩ Thiên Quỳnh cùng với vũ đàn Nhật Nguyệt với tiết mục vừa rồi Xuân và Gió Đông. Và thưa quý vị, sau 33 năm lao động và cống hiến cùng với đội ngũ cán bộ công nhân viên đã toàn tâm toàn sức, thì Chủ tịch Lê Viết Hải đã hoàn thành sứ mệnh, đó là đưa Hòa Bình trở thành một công ty xây dựng hàng đầu Việt Nam. Và có lẽ ngay bây giờ, trong giây phút, trong thời khắc lịch sử chuyển giao giữa hai thế hệ, chúng tôi xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng chứng kiến nghi lễ chuyển giao thế hệ trang sử vàng của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình. Và cũng xin được trân trọng kính mời lên sân khấu ông Lê Viết Hải, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, cùng với ông Lê Viết Hiếu, Tân Tổng Giám đốc. Và xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng dành một tràng thật nồng nhiệt để cùng chào đón lên sân khấu Chủ tịch Lê Viết Hải và Tân Tổng Giám đốc Lê Viết Hiếu. Và Thanh Giang cũng xin được trân trọng kính mời lên sân khấu các thành viên trong Hội đồng Quản trị và Ban Tổng Giám đốc. Về phía các thành viên trong Hội đồng Quản trị, xin được trân trọng kính mời ông Đặng Doãn Kiên, ông Lê Quốc Duy, ông Phan Ngọc Thạnh, ông Phương Công Thắng, ông Park Seo Be và ông Lê Hồng Anh. Về phía các thành viên trong Ban Tổng Giám đốc, xin được trân trọng kính mời ông Trương Quang Nhật, Phó Tổng Giám đốc, và hiện diện trên sân khấu là có ông Lê Viết Hiếu, Tân Tổng Giám đốc, thưa quý vị. Ông Dương Đình Thanh, Phó Tổng Giám đốc, ông Nguyễn Tấn Thọ, Phó Tổng Giám đốc, ông Nguyễn Hùng Cường, Phó Tổng Giám đốc, ông Hồ Ngọc Phương, Phó Tổng Giám đốc, ông Đinh Văn Thanh,
Phó Tổng Giám đốc, và ông Nguyễn Hồng Mạnh, Phó Tổng Giám đốc. Xin mời các vị sẽ cùng tiến lên sân khấu. Và xin được mời các thành viên trong hội đồng quản trị cũng như trong ban tổng giám đốc, chúng ta sẽ cùng tiến lên sân khấu. Và xin được mời các thành viên trong hội đồng quản trị sẽ đứng bên phía Chủ tịch Lê Viết Hải, và các thành viên trong ban giám đốc chúng ta sẽ đứng bên phía tân tổng giám đốc Lê Viết Hiếu. Và thưa quý vị, vì lý do khách quan công tác cũng như là đang ở xa thì có một vài vị trong ban tổng giám đốc cũng như trong hội đồng quản trị không thể có mặt ở đến dự buổi lễ ngày hôm nay cùng với chúng ta, thì chúng tôi cũng xin được chia sẻ điều này. Thưa quý vị, và giờ đây với sự chứng kiến của tất cả quý vị đang có mặt tại đây ngày hôm nay, xin được trân trọng kính mời ông Lê Viết Hải, Chủ tịch Hội đồng Quản trị sẽ trao tặng kỷ vật lưu niệm để chuyển giao cho tân tổng giám đốc Lê Viết Hiếu cùng với những thông điệp chứa đầy tâm huyết và niềm tin vững chắc của ông dành cho thế hệ lãnh đạo mới. Xin trân trọng kính mời ông. Vâng, thưa quý vị, chúng ta cùng một tràng thật lớn để chúc mừng cho sự chuyển giao trang sử vàng. Trên toàn thế giới, tình vương đến với muôn nhà muôn nơi, và ta ước mơ tổ ấm đến cho muôn. Và xin mời các vị, chúng ta sẽ cùng tiến lên để chúng ta sẽ cùng nắm tay nhau, thể hiện sự đoàn kết, và chúng ta sẽ cùng nhau viết tiếp những trang sử mới. Một Việt Nam sẽ muôn đời đẹp tươi, một thế giới có một người được vui, và ta ước mơ một trái đất luôn xanh ngời. Vâng, xin được chúc mừng sự chuyển giao giữa hai thế hệ thưa quý vị. Và thưa quý vị, trên bức tranh kỷ vật lưu niệm này thì Thanh Giang cũng xin được chia sẻ với quý vị những nội dung mà Chủ tịch Lê Viết Hải đã nhắn gửi đến cho thế hệ lãnh đạo trẻ. Hơn 3 thập kỷ kề vai sát cánh, miệt mài lao động và cống hiến, tập thể Hòa Bình đã hình thành một văn hóa doanh nghiệp đặc sắc được đúc kết trong tuyên ngôn giá trị. Và đó chính là di sản quý giá nhất mà thế hệ lãnh đạo sáng lập chuyển giao cho thế hệ kế thừa. Tôi tin rằng trong những thập kỷ tới, thế hệ lãnh đạo mới, trẻ trung, năng động, căng tràn sức sống sẽ lưu lại những dấu ấn rạng ngời. Và một lần nữa chúng ta cùng dành một tràng pháo thật nồng nhiệt để chúc mừng cho thế hệ mới đã được chuyển giao, và chắc chắn sẽ viết tiếp những trang sử vàng bằng một tràng pháo tay thật lớn thưa quý vị. Và chắc là trong giây phút này đây thì tân chủ tịch cũng... Vâng, thưa quý vị, tân tổng giám đốc Lê Viết Hiếu cũng đang rất là xúc động và có vài lời muốn chia sẻ cùng tất cả quý vị. Và xin được mời anh ạ. Trước khi Hiếu phát biểu thì Hiếu xin mời cô Nguyên Thủy, kế toán trưởng, với lại anh Lê Tân, giám đốc khối mua hàng, với lại là phu nhân của chủ tịch cũng cùng lên để chứng kiến cái lễ chuyển giao này. Tại vì đây là những cái nhân sự mà đã ở với Hòa Bình từ đầu, và cũng là những người ở trong coi như là trong ban tổng đốc, những người mà ban tổng đốc rất là tin tưởng, rất là cần sự hỗ trợ. Ok. Kính thưa quý vị đại biểu, quý vị khách quý, kính thưa Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lê Viết Hải, thưa toàn thể thành viên Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình. Lời đầu tiên, tôi xin chân thành cảm ơn toàn thể quý đối tác, khách hàng, cổ đông, bạn hữu cùng toàn thể thành viên Đại gia đình Hòa Bình đã đến tham dự buổi lễ chuyển giao thế hệ ngày hôm nay. Trong giờ phút trọng đại này, trước tiên cho tôi xin phép được bày tỏ tình cảm sâu sắc và lòng biết ơn chân thành từ tận đáy lòng đến Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lê Viết Hải và Hội đồng Quản trị đã tin tưởng giao nhiệm vụ vô cùng quan trọng cho tôi, điều hành một tập đoàn xây dựng hàng đầu và uy tín nhất Việt Nam. Đối với tôi, đây là niềm vinh dự quá đổi lớn lao, một cơ hội cống hiến cho sự phát triển của tập đoàn, một sứ mệnh rất đáng tự hào, nhưng cùng với đó là cam go và thử thách. Tiếp nhận một thành quả to lớn mà thế hệ lãnh đạo sáng lập đã dày công xây dựng trong suốt hơn 3 thập kỷ qua, tôi thấu hiểu rằng đó không chỉ là chiều dài về chặng đường,
mà ở đó còn là những thăng trầm, những thử thách qua bao sóng gió để đúc kết thành sức mạnh, niềm tin, ý chí, tinh thần của con người hòa bình. Là những tinh hoa được chắt lọc, vun đắp từ năm này qua năm khác, tạo thành văn hóa doanh nghiệp phong phú được thể hiện đầy đủ trong tuyên ngôn giá trị của tập đoàn. Chúng tôi, thế hệ lãnh đạo mới, xin hứa sẽ khắc ghi trọn vẹn, bảo tồn và phát huy di sản văn hóa đầy tính nhân văn của mình của tập đoàn Xây dựng Hòa Bình. Xin khắc ghi những thông điệp đầy tâm huyết và kỳ vọng được Chủ tịch Lê Viết Hải nhắn gửi cho chúng ta, thế hệ mới ngày hôm nay. Kính thưa quý đối tác, khách hàng, cổ đông, bạn hữu, thành công của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình ngày hôm nay không thể thiếu sự đóng góp rất quý giá của quý vị. Tôi chân thành được cảm ơn và mong rằng sẽ tiếp tục nhận được sự hỗ trợ thiện chí và đồng hành sát cánh của quý vị dành cho Hòa Bình trong thời gian sắp tới. Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình cam kết duy trì mối quan hệ hợp tác kinh doanh trên tinh thần hữu nghị, tương trợ, gắn bó và cộng hưởng cho nhau đúng với 7 tiêu chí trong giá trị cốt lõi, nhất là tiêu chí chủ động hợp tác của chúng tôi. Trong tiêu chí chủ động hợp tác, chúng tôi có 7 hướng dẫn, đó là khiêm nhường, kiên nhẫn, cởi mở, chân thành, hài hòa, thiện chí và thủy chung. Với một mục tiêu là góp phần xây dựng những khu đô thị, thành phố văn minh, hiện đại, làm giàu và tô đẹp hơn cho đất nước Việt Nam cũng như thế giới. Anh chị em Hòa Bình thân mến, lúc này hơn bao giờ hết là thời điểm để tập đoàn đánh giá lại chính mình và đổi mới để hoàn thiện hơn. Tác giả Lala Delia có câu nói rất ý nghĩa. Tôi xin phép được nhắc ở đây. Nho phải bị nghiền nát để có thể làm ra rượu. Kim cương chỉ được tạo ra dưới áp lực lớn. Ô liu phải bị nén để tạo ra dầu. Hạt giống chỉ nảy mầm trong bóng tối. Mỗi khi bạn cảm thấy như bị nghiền nát, áp lực, dồn nén hay chìm trong bóng tối, bạn đang ở trong một môi trường đổi mới, tiến hóa đầy uy lực. Đây là giai đoạn chúng ta đang đứng trước những thách thức và khó khăn không nhỏ. Nhiệm vụ của chúng ta là phải cùng nhau đổi mới, cải tiến, sáng tạo và đồng lòng vượt qua các khó khăn, trở ngại này. Anh chị em Hòa Bình có đồng ý không ạ? Nếu như có thì mời tất cả anh chị em làm phiền là đứng lên. Chúng ta hô một cái khẩu hiệu 3 chữ quyết tâm thật là lớn. Tôi rất là mong anh em sẽ ủng hộ. Mọi người mong mọi người đứng lên nha. Nhờ mọi người đứng lên. Dạ, xin được mời các anh chị em, công nhân viên, cán bộ của bên Hòa Bình, chúng ta sẽ cùng đứng lên và cùng thể hiện sự quyết tâm này với tân tổng giám đốc của chúng ta. Xin mời các anh chị. Chúng ta sẽ hô thật to, thật rõ 3 chữ quyết tâm để vượt qua cái giai đoạn khó khăn này. Hòa Bình quyết tâm, cải tiến, đổi mới, sáng tạo. Quyết tâm, quyết tâm, quyết tâm. Chắc làm lại lần nữa nha. Hay lịch. Một lần nữa nha. Hòa Bình quyết tâm, đổi mới, cải tiến, sáng tạo. Quyết tâm, quyết tâm, quyết tâm. Cảm ơn mọi người. Xin cho mọi người một tràng xấu tay ạ. Chúng ta không được ngủ quên trên vinh quang, thành tựu của người đi trước, mà phải quyết tâm đổi mới với tinh thần sáng tạo, dám nghĩ, dám làm. Tôi tin tưởng với tinh thần cánh diều ngược gió đã thấm sâu vào máu thịt của tất cả chúng ta trong 33 năm qua, chúng ta sẽ biến những cơn gió ngược thành động lực cho cánh diều hòa bình bay cao và xa hơn nữa. Tiếp tục cho phát triển một tập đoàn xây dựng đầy tính chuyên nghiệp, năng động, hợp nhất và trường tồn. Tôi mong rằng mỗi thành viên Hòa Bình, từ công nhân ở công trường, nhân viên văn phòng cho tới tất cả các cấp trưởng, dù ở vị trí công tác nào, đều chú ý nâng cao tinh thần chủ động,
sáng tạo, hợp tác, ý thức, trách nhiệm trong từng hành động của mình theo đúng những tiêu chí, những giá trị mà chúng ta đã đề ra. Bản thân tôi cam kết đem hết ý chí, nghị lực và sức trẻ của mình để kết hợp với tất cả các anh chị đưa Hòa Bình trở thành một tập đoàn đa quốc gia, làm nên trang sử chói lọi, đáng ghi nhớ trong lịch sử của tập đoàn, bằng cách kết hợp giữa sự dày dặn kinh nghiệm, hệ thống quản lý tinh vi và di sản văn hóa của người đi trước và sự năng động, nhiệt huyết, sáng tạo của thế hệ theo sau. Tôi tin rằng tập đoàn sẽ tiến lên phía trước một cách vững vàng, nhanh chóng, tiếp tục chinh phục những đỉnh cao mới. Một lần nữa, tôi xin chân thành cảm ơn sự tin yêu mà mọi người đã gửi gắm khi giao tôi trọng trách này. Tôi mong tiếp tục nhận được sự tin tưởng, ủng hộ và giúp đỡ từ khách hàng, đối tác, cổ đông, bạn hữu, ban lãnh đạo và tất cả thành viên tập đoàn để có thể hoàn thành nhiệm vụ này một cách trọn vẹn nhất. Chân thành kính gửi và trân trọng cảm ơn. Tôi một lần nữa xin được cảm ơn bài chia sẻ của Tổng Giám đốc Lê Viết Hiếu, và xin mời anh cũng sẽ nán lại sân khấu. Thưa quý vị, hơn 3 thập kỷ kề vai sát cánh, miệt mài lao động và cống hiến, tập thể Hòa Bình đã hình thành một văn hóa doanh nghiệp đặc sắc được đúc kết trong tuyên ngôn giá trị, và đó chính là di sản quý giá nhất mà thế hệ lãnh đạo sáng lập chuyển giao cho thế hệ kế thừa. Và một lần nữa chúng ta cùng dành một tràng thật lớn để chúc mừng cho lễ chuyển giao thế hệ trang sử vàng của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã diễn ra thành công tốt đẹp. Và xin được trân trọng cảm ơn tất cả quý vị lãnh đạo trong hội đồng quản trị cũng như các vị trong ban tổng giám đốc, và cũng xin được cảm ơn những bó hoa tươi thắm đến từ những vị khách quý đã đến tham dự chương trình ngày hôm nay. Xin được cảm ơn tất cả quý vị. Xin cảm ơn quý vị và xin mời quý vị chúng ta sẽ trở về chỗ ngồi để mình tiếp tục với phần còn lại của chương trình ngày hôm nay. Thưa quý vị, và chúng ta vừa chứng kiến nghi thức lễ chuyển giao thế hệ trang sử vàng, và tới giờ phút này chúng ta đã có một tân tổng giám đốc trẻ, đầy nhiệt huyết và năng động. Và để thể hiện điều này, xin mời quý vị cùng thưởng thức ca khúc tiếp theo có tên Ta Ra Trận để cùng thể hiện khí thế và sự quyết tâm này, thưa quý vị. Chiến thắng vinh quang của đội bóng Futsal Hòa Bình khi xuất sắc vượt qua 13 đội bóng, được tuyển chọn từ 1.368 đội ở 30 quốc gia và vùng lãnh thổ để đoạt cúp thế giới Standard Chartered năm 2014 trên sân vận động Anfield ở thành phố Liverpool, nước Anh, đã minh chứng cho niềm tin, khát vọng, ý chí của thế hệ trẻ Hòa Bình nói riêng và thế hệ trẻ Việt Nam nói chung. Bằng tình yêu Tổ quốc, lòng tự hào dân tộc, dù sức vóc nhỏ bé, nhưng bù lại chúng ta có tinh thần và bản lĩnh thi đấu tuyệt vời. Khát vọng chiến thắng đã vượt lên chính những hạn chế của mình, chinh phục những thử thách lớn và làm nên kỳ tích này. Thành công của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình ngày hôm nay không thể thiếu tinh thần và khí thế ra trận dũng mãnh đó của mỗi thành viên. Trong giai đoạn chuyển giao này, Hội đồng Quản trị Tập đoàn đặt trọn niềm tin vào thế hệ lãnh đạo mới, trẻ trung, năng động, tràn đầy nhiệt huyết, được đào tạo bài bản với kiến thức quản trị kinh doanh hiện đại, lại được hấp thu tinh hoa văn hóa doanh nghiệp đặc sắc của Hòa Bình, từ đó dễ dàng hội nhập với thế giới. Tân Tổng Giám đốc Lê Viết Hiếu ngay từ khi còn nhỏ đã thể hiện tính tự lập trong cuộc sống, không muốn dựa vào ai mà nhất định phải đi lên bằng chính đôi chân của mình. Lê Viết Hiếu là đại diện hội đủ những tính cách rất đặc trưng của con người Hòa Bình, gánh vác trên vai trọng trách điều hành tập đoàn, một nhà thầu tổng hợp lớn nhất và uy tín nhất Việt Nam. Đây là một nhiệm vụ rất vinh dự nhưng đầy thách thức, đòi hỏi sự hy sinh cao độ, không chỉ cá nhân người nhận nhiệm vụ mà cả sự hy sinh của vợ con, gia đình,
vì đòi hỏi người lãnh đạo phải toàn tâm toàn ý phục vụ cho lợi ích của cộng đồng, bao gồm hàng chục ngàn cán bộ, công nhân viên, cổ đông, khách hàng, đối tác. Chỉ một sự chậm trễ, một sự sơ suất nhỏ cũng có thể ảnh hưởng không tốt đến hàng trăm, hàng ngàn người và gia đình của họ. Người lãnh đạo cần xác định đây là sự nghiệp của cả cuộc đời và phải đem hết tâm huyết để thực hiện trọng trách này. Với lòng yêu nước nồng nàn, trái tim nóng khát khao chiến thắng và khí thế ra trận hừng hực của tân Tổng Giám đốc Lê Viết Hiếu và đội ngũ ban lãnh đạo, cùng sự quyết tâm của tập thể thành viên Hòa Bình, tôi tin rằng đội ngũ này sẽ làm nên những kỳ tích mới. Vì tình yêu Tổ quốc ta hiến dâng, một niềm tin ngày mai sáng tươi, một trái tim cháy bập bùng, một khát khao đến vô cùng. Nào cùng nhau ta chiến thắng. Trái tim nóng vô cùng, một trái tim cháy bập bùng, một cái đầu lạnh lùng bước ra sân. Vì tình yêu Tổ quốc trao dâng, vì tình yêu hòa bình sâu lắng, ta quyết tâm chiến thắng trận này. Ta quyết làm lịch sử hôm nay. Xin trao cho Tổ quốc niềm tin khi cuộc chiến đấu cam go. Xin trao cho dân tộc niềm tự hào vượt bao gian khó. Xin trao cho đồng bào niềm vui chiến thắng đỉnh cao. Xin trao cho đồng bào niềm vui chiến thắng đỉnh cao. Một trái tim nóng vô cùng, một trái tim cháy bốc bùng, một cái đầu lạnh lùng bước ra sân. Vì tình yêu Tổ quốc trao dâng, vì tình yêu hòa bình sâu lắng, ta quyết tâm chiến thắng trận này. Ta quyết làm lịch sử hôm nay. xin trao cho Tổ quốc niềm tin khi cuộc chiến đấu cam go. Xin trao cho dân tộc niềm tự hào vượt bao gian khó. Xin trao cho đồng bào niềm vui chiến thắng đỉnh cao. Một trái tim nóng vô cùng, một trái tim cháy bốc bùng, một cái đầu lạnh lùng bước ra sân. Một trái tim nóng vô cùng, một trái tim cháy bập bùng, một cái đầu lạnh lùng bước ra sân. Xin trao cho Tổ quốc niềm tin khi cuộc chiến đấu cam go. Xin trao cho dân tộc niềm tự hào vượt bao gian khó. Xin trao cho đồng bào niềm vui chiến thắng đỉnh cao. Niềm vui chiến thắng đỉnh cao.
Chúng ta đã xác định mục tiêu và nhiệm vụ chiến lược giai đoạn 2020-2030 là hợp chuẩn quốc tế, định vị thương hiệu. Hội đồng quản trị kỳ vọng trong 10 năm tới, chúng ta đủ năng lực để hàng năm xây dựng khoảng 10 triệu mét vuông nhà ở tại thị trường nước ngoài. Nếu 1 mét vuông là 2.000 đô la, thì chúng ta sẽ mang về cho quốc gia 20 tỷ đô la. Với sự nỗ lực cao nhất của chính mình và sự hợp lực của tất cả các đối tác trong và ngoài nước, qua việc thiết lập một hệ sinh thái phù hợp, tôi tin chúng ta sẽ thành công trong việc thực hiện mục tiêu này. Năm 2019, tổng sản lượng ngành xây dựng thế giới lên đến 12.000 tỷ đô la, gấp gần 800 lần tổng sản lượng ngành xây dựng Việt Nam, chỉ khoảng 15,5 tỷ đô la. Đó là một thị trường đủ lớn để chúng ta khai thác trong nhiều thập kỷ. Sau nhà ở là các loại công trình dân dụng khác, sau dân dụng là công nghiệp, sau công nghiệp là hạ tầng, sau hạ tầng là năng lượng sạch. Sau năng lượng sạch là gì nữa? Thế hệ lãnh đạo mới có trách nhiệm nhìn ra hướng đi đúng đắn nhất để chúng ta tiếp tục phát triển và cống hiến được nhiều nhất, hiệu quả nhất cho xã hội. Và tất nhiên, chúng ta sẽ được cả xã hội trọng dụng và đền đáp xứng đáng, đúng theo luật nhân quả. Có một sự trùng hợp ngẫu nhiên như thể được sắp đặt sẵn. Ngày 25 tháng 6 năm 2020, cuốn sách Thập Kỷ Vàng Trang Sử Mới được chính thức ra mắt trong một buổi lễ trang trọng tại Trung tâm Báo chí thành phố Hồ Chí Minh. Trên tờ lịch ngày hôm ấy có câu: hòa bình là điều mà con người ai cũng muốn, và hòa bình có thể đến với nhân loại thông qua trẻ nhỏ. Đó là câu nói của nhà giáo dục nổi tiếng Maria Montessori người Ý. Thông điệp này hoàn toàn phù hợp với nội dung viết về hòa bình trong cuốn sách Thập Kỷ Vàng Trang Sử Mới. Sự trùng hợp lạ kỳ này cho thấy có một sự linh thiêng trong sứ mệnh mà tôi đã xác định. Người Việt Nam chúng ta, một dân tộc chịu nhiều đau thương mất mát nhất bởi chiến tranh, một quốc gia nằm ở vị trí có nhiều nguy cơ xảy ra chiến tranh nhất, lại là thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, chủ tịch khối các nước Đông Nam Á ASEAN. Việt Nam chúng ta mang sứ mệnh phải đưa ra sáng kiến về một giải pháp mang đến hòa bình cho nhân loại. Bước ra thế giới, nhất định chúng ta phải đi bằng tinh thần hòa bình, một cách thành tâm thì mới nhận lại sự thành tâm từ đối tác, bè bạn quốc tế. Việt Nam là đất nước đã trải qua quá nhiều đau thương và mất mát vì chiến tranh. Hơn ai hết, dân tộc Việt Nam có khát vọng về một nền hòa bình bền vững cho đất nước mình, cũng như cho mọi dân tộc trên toàn thế giới. Chúng ta xác định sứ mệnh của mình không chỉ làm tỏa sáng cho đất nước và con người Việt Nam, mà hoài bão lớn hơn của chúng ta là trở thành nhân tố tích cực nhất, góp phần vào việc xây dựng một thế giới hòa bình, đem đến hạnh phúc cho nhân loại. Là một tập đoàn xây dựng mang tên Hòa Bình, ở một quốc gia mang sứ mệnh đem đến hòa bình cho nhân loại. Chúng ta cần xác định cả hai mục tiêu phát triển kinh tế và góp phần kiến tạo hòa bình thế giới cần phải đi song hành với nhau. Mọi nỗ lực phát triển bền vững sẽ trở thành vô nghĩa nếu thế giới này không giữ được môi trường hòa bình.
sóng hương, tim ta nóng đó như sông Hồng, hồn mênh mông như dòng Cửu Long, tràn sức sống ta ra biển rộng, cùng dành cho gan bền chí cao, vượt qua hết khó khăn gian lao, cùng bên nhau vai kề sát vai, dựng xây những công trình vút cao. Hòa bình ơi đi đến bao phương trời, ngàn lời ghi dấu chân ta ra người, từ biển Đông cho tới đỉnh Trường Sơn, là màu xanh tô thắm cho mọi nơi. Hòa bình ơi bao ước mơ hy vọng, và đời mong khát khao đang dâng trào, một Việt Nam nơi sáng giữa trời sao, một đỉnh cao thế giới đang đón chào. Mừng trăng xưa mới nhấp phương trời cao, cùng nhau đi tới thăm muôn ánh sao rạng ngời, màu trời xanh thắm với bao ước mơ, vòng tay ta nắm nối nhau ôm vòng trời xanh. Mừng trăng xưa mới ước mơ muôn đời, bầu trời ngời sáng, nắng không phai mờ trăng không mùa tàn, rực rỡ nắng gấm trăng vàng. Mừng trăng xưa mới chớ quên muôn ngàn cuộc đời lầm than, hãy cho đời yêu thương dịu dàng, và hãy xóa đi đói khổ bần hà. Mừng trăng xưa mới bước đi bên nhau, cuộc đời đẹp sao, sẽ chia nỗi đau trao nhau môi cười, nhựa sống tươi khắp muôn nơi. Mừng trăng xưa mới trái tim tươi hồng lại càng hồng tươi, khiến cho con người cứ thương nhau hoài, và cứ mến yêu muôn loài đời đời. Mừng trăng xưa mới nhắm phương trời cao, cùng nhau đi tới thăm muôn ánh sao rạng ngời, bầu trời xanh thắm với bao ước mong, vòng tay ta nắm nối nhau ôm vòng trời xanh, bàn chân nhanh bước trái tim nở hoa, ngập tràn mơ ước tuôn rơi ngàn bát thắm tươi, người người đi tới nơi nơi gieo mừng, hòa chung thế giới bước chân ta cùng nhịp theo. người người đi tới nơi nơi gieo hò, chung thế giới trời sao hòa nhịp theo. Người người đi tới nơi nơi gieo hò, cùng chung thế giới chúng ta mau hòa nhịp theo. Mừng trăng xưa Vâng, thưa quý vị, ta hăng hái bước tới với trái tim thiết tha yêu đời và với giấc mơ tuyệt vời. Và một lần nữa xin chúc cho Hòa Bình bước sang trang sử mới với hành trình mới sẽ làm nên nhiều kỳ tích trên chặng đường mới trang sử vàng. Và tiết mục vừa rồi cũng đã khép lại chương trình lễ chuyển giao thế hệ trang sử vàng của Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình ngày hôm nay. Thay mặt ban tổ chức, một lần nữa trân trọng cảm ơn sự hiện diện của toàn thể quý vị khách quý, quý vị đại biểu cùng toàn thể các anh chị em nhân viên Hòa Bình. Và xin chúc cho quý vị chúng ta sẽ có thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Hăng hái bước tới với trái tim thiết tha yêu đời và với giấc mơ tuyệt vời. Hòa bình đến khắp trên toàn thế giới, tình vương đến với muôn nhà muôn nơi, và ta ước mơ tổ ấm đến cho muôn người. Ta đi khắp thế giới
và với giấc mơ tuyệt vời. Một Việt Nam sẽ muôn đời đẹp tươi, một thế giới có một người được vui, và ta ước mơ